Dạ, con xin kính chào quý cha, quý sơ và cả nhà. Cả nhà có nghe con nói rõ không ạ? Dạ, nghe rõ ạ. Dạ, cảm ơn cả nhà. Dạ, hôm nay thì mình tiếp nối cái ngày hôm qua đó, thưa quý cha, quý sơ và quý tu sĩ. Hôm qua thì chúng ta đã được bác sĩ Thái Nhân Sâm nói về ừm, công dụng của nước, nói về là nước hydrogen ion kiềm nè, rồi nếu mình dùng nước á, mà nếu như mà còn tạp chất thì từng tạp chất nó sẽ ảnh hưởng như thế nào tới sức khỏe, rồi nước tinh khiết nè, mà mình biết nước đó thì gồm có là nước tinh khiết, rồi có nước tốt, mà trong nước tốt thì có những tính chất gì, như hôm qua là bác Thái Nhân Sâm đã nói cho chúng ta nắm. Chúng ngày nước tinh khiết có được không, hoặc là con nhận được những câu đó là nước hydrogen ion kiềm thì nên dùng loại nào là phù hợp. Trong nước hydrogen ion kiềm thì bây giờ trên thị trường có rất nhiều loại máy, thì chúng tôi sẽ biết lựa chọn như thế nào. Thì thưa quý cha, quý sơ và quý tu sĩ, chúng con hôm nay chúng con sẽ làm một cái buổi thực nghiệm, một cái buổi mà chúng con sẽ làm các cái thí nghiệm rõ luôn, và sau cái buổi hôm nay thì chúng con sẽ hướng dẫn cho quý cha, quý sơ có thể tự mình kiểm tra được cái nguồn nước của mình đang sử dụng là nó đạt ở mức độ nào, nó đã có được những tính chất nào của nước rồi. Và cũng sẽ giải thích rõ là từng loại nước, giờ nào mình uống loại nước nào, ví dụ nước tinh khiết thì mình sẽ uống giờ nào, nước hydrogen ion kiềm mình sẽ uống giờ nào. Đồng thời cũng giải thích rõ là cơ thể của chúng ta mỗi ngày cần một số lượng nước là bao nhiêu, giờ nào uống, tất cả những điều đó sẽ được hướng dẫn kỹ trong buổi hôm nay. Cho nên con kính mong quý cha, quý sơ nếu được thì mình nhắc nhở để mà vào Zoom đầy đủ, tại vì khi vào thì con cũng không muốn là mình sẽ mất một cái đoạn đầu, thì nhiều khi hỏi lại thì nó sẽ bị thiếu đi. Còn nếu như dĩ nhiên mà nếu như mà quý sơ bị thiếu thì có thể coi lại trong cái phần mà tụi con có ghi hình lại, nhưng mà nếu mình được trực tiếp như thế này mà nếu cần hỏi thì có thể trong khung chat mình có thể hỏi luôn, nếu mình có một cái gì đó thắc mắc thì tụi con, nếu không thời gian mà còn cho phép thì tụi con sẽ trả lời luôn những thắc mắc đó. Cho nên buổi hôm nay sẽ trả lời tất cả những thắc mắc mà từ mấy hôm nay có hỏi tụi con rất nhiều, mà con cứ mong chờ để đến hôm nay để được giải quyết rõ luôn ạ. Thì con xin trân trọng giới thiệu với cả nhà, hôm nay sẽ có một chuyên gia, đó đó là thầy Võ Thanh Ngoan. Thầy Võ Thanh Ngoan thì là người là một, chuẩn bị là một đại sứ của công ty cổ phần tập đoàn Gem, và thầy Ngoan đã đứng hàng trăm cuộc để demo test nước như thế này, để hướng dẫn cho cả các sứ giả đại sứ trong công ty, và cũng đã đi những cái cuộc mà ví dụ như là đến các trường học, đến các chùa, đến các nhà thờ hoặc các công ty mà người ta cần tìm hiểu về nguồn nước, người ta cần hiểu rõ nhận thức về nước, thì thầy Ngoan cũng đã đứng những nơi như vậy rất là nhiều rồi ạ. Đã hướng dẫn về hiểu về nước rất là nhiều, thì con mong là hôm nay cả nhà mình sẽ được thầy Ngoan hướng dẫn kỹ lưỡng lại từng nguồn nước, và sau buổi hôm nay thì nhà mình sẽ biết là mình sử dụng nguồn nước như thế nào cho phù hợp với sức khỏe của chúng ta. Con trân trọng kính mời thầy Võ Thanh Ngoan ạ. Dạ, dạ alo. Dạ, hiện tại là ban tổ chức đã nghe rõ được tín hiệu bên con chưa ạ? Dạ nghe được rồi ạ thầy Ngoan. Dạ rồi. Rất là biết ơn cô Mỹ Lệ. Dạ. À, con xin chào quý cha, quý sơ. Con xin tự giới thiệu, con tên là Võ Thanh Ngoan. Hiện con đang là sứ giả của công ty cổ phần tập đoàn Gem. Và hôm nay con rất là biết ơn khi được hỗ trợ để cho Zoom của mình nắm được là giải pháp là tự mình có thể kiểm tra được cái thực trạng nguồn nước của nhà mình, rồi mình có hiểu được thêm là mối tương quan
của nước đối với sức khỏe, cũng như là định hướng các giải pháp và công nghệ trong thị trường nước. Dạ, thưa quý cha, quý sơ, 3/4 trái đất này là nước, 3/4 cơ thể này là nước, và 3/4 đưa vào cơ thể này hàng ngày là nước. Tuy nhiên là khi mà vấn nạn sức khỏe đến thì đâu đó chúng ta đã quên mất đi là 3/4 thứ đưa vào cơ thể này hàng ngày. Chúng ta đi tìm nhiều giải pháp khác. Và hôm nay thì con xin phép thì con được mượn là những cái mẫu nước ở đây là đại diện để giúp cho Zoom, để mọi người trong Zoom có thể là đánh giá được sơ bộ thực trạng nguồn nước của nhà mình thông qua tất cả các thí nghiệm. Thì con xin phép được rót nước để rồi từ cách quý cha với quý sơ thì quan sát giúp con ha. Những cái mẫu ở đây á thì nó cố định ở đây. Ở đây á, thì con xin phép lấy một cái ly nước, đó là ly nước nước sinh hoạt của nhà mình. Và tiếp theo á, thì con xin lấy một cái ly nước là ly nước tinh khiết. Dạ rồi. Ở đây hiện tại á, thì con đang tạm dùng là 4 mẫu nước. Vậy thì trước khi con bắt đầu thì con cũng muốn á, là cho cả nhà mình á, là nắm được thông tin. Thì nước trong tự nhiên á, thì đến từ là sông, hồ, ao, suối, đến từ giếng khoan, giếng đào, và một nguồn nước nữa đó là nước mưa. Nhưng mà tuy nhiên á, thì thực trạng ô nhiễm ngày nay thì Việt Nam mình là một vấn nạn rất lớn, và hầu như là có 3 cái vấn nạn lớn về sự ô nhiễm. Ô nhiễm về nông nghiệp, vì Việt Nam là một quốc gia nông nghiệp sử dụng các phân bón hóa học và dư lượng thuốc trừ sâu rất là nhiều. Rồi, ô nhiễm về công nghiệp, về chất xả thải và khí thải, hầu như 80% được xả thẳng ra môi trường. Và còn một cái nguồn nữa đó chính là ô nhiễm về rác thải sinh hoạt. Và đó là lý do mà những nước mặt, nước ngầm và ngay cả nước mưa, và thực trạng nguồn nước của Việt Nam đang bị ô nhiễm cũng rất là nghiêm trọng. Vậy thì trước tiên á, thì khi mà mình nhìn các ly nơi này thì nó có một cái đặc điểm chung á, thì nó đều trong như nhau. Và đến ngày hôm nay thì cũng rất còn nhiều gia đình, nhiều người vẫn dùng là nước trong tự nhiên, họ tích trữ và họ có thể là ăn chín uống sôi thì họ dùng. Vậy thì tuy nhiên thì chúng ta lại không có biết rằng là nước đó đã đủ tiêu chuẩn là nước uống hay chưa. Rồi, thì những cái nguồn nước từ thiên nhiên đó và bây giờ đã được xử lý thành một cái nguồn nước, đó chính là cái nguồn nước sinh hoạt đến từng hộ dân của chúng ta. Đây là nước sinh hoạt, hầu như gia đình nào cũng có, và cũng còn nhiều cô chú anh chị, những người dân của chúng ta đâu đó vẫn dùng cái nước sinh hoạt này để nấu ăn và uống. Nhưng mà tên quy định đã được gọi là nước sinh hoạt, là dùng để sinh hoạt chứ không phải là nước để nấu ăn và uống. Rồi, thì ở đây là có 4 mẫu. Vậy thì ở đây á, là con có mua một loại nước, đây là cái nước mà ở thị trường hiện tại á, là nước kiềm đóng chai. Thì con xin phép là con không có gọi tên thương hiệu, thì con chỉ gọi tên chung chung. Đây là ở ngoài thị trường, đây là nước kiềm đóng chai. Còn đây là một cái chai nước khoáng cũng bán trong thị trường cũng rất là nhiều. Ly này là con lấy từ ly nước sinh hoạt, và ly nước này là con lấy ly nước tinh khiết. Vậy thì đặc điểm của 4 loại nước này đều là trong như nhau. Vậy thì việc trong và việc sạch vậy thì nó có giống nhau không ạ? Thì để biết được á, cái nguồn nước sinh hoạt của nhà mình đó cả nhà có sạch hay không, thì mình có thể tự kiểm tra một cách rất là đơn giản. Thì quý cha với quý sơ á, có thể dùng một cái phương pháp đơn giản nhất luôn, đó chính là chúng ta dùng một cái tấm vải trắng, mình mới mới trắng và dày, thì chúng ta sẽ bịt lại cái đầu vòi này. Thì mình cứ rã nước ra, mình cứ rỉ rỉ nước ra như thế này nè. Thì một thời gian ít thôi, thì lúc đó là cái tấm vải nó còn trắng nữa hay không, thì chúng ta biết được là nước mình có đang sạch hay không. Nó trong nhưng mà việc nó là chưa chắc nó sạch. Nhưng mà nếu nó sạch á, thì nó lại còn liên quan tới sức khỏe, nó có tốt hay không thì nó lại là một câu chuyện khác nữa. Vậy thì hôm nay con xin phép được chia sẻ đến quý cha quý sơ là một bộ 3 dụng cụ để mà mình có thể là đơn giản để mà đánh giá được cái thực trạng nguồn nước của nhà mình. Và thông qua cái dụng cụ này thì quý cha quý sơ
cũng có thể tự mình có thể kiểm tra được cái chất lượng nguồn nước của nhà mình thông qua bộ ba dụng cụ này. Đây ạ. Và đây là bộ ba dụng cụ để mà mình kiểm tra sơ bộ cái chất lượng nguồn nước. Và đây là bộ ba dụng cụ không thể tách rời. Dạ. Vậy thì với bộ ba dụng cụ này chúng ta có thể là mình sẽ kiểm tra được cái gì? Vậy thì trước tiên á, là cho con xin được chia sẻ với quý cha quý sơ. Thì mình muốn biết được á, nước nó đạt tiêu chuẩn hay không thì mình phải biết rằng là trong nước có gì. Đầu tiên á, là để biết được trong nước có gì á, thì quý cha quý sơ thì nhớ giúp cho con thế này, là mình nhớ tới cái chữ là chữ vi. Thì nó có vi khuẩn, nó có virus và nó có vi nhựa. Dạ, có vi khuẩn, có virus, có vi nhựa, đó chính là ba chữ vi: vi khuẩn, virus và vi nhựa. Rồi mình nhớ giúp con thêm nữa là chữ kim, cũng có ba chữ kim, đó chính là ion kim loại, và mình được gọi đó chính là vi khoáng. Rồi có kim loại hòa tan và kim loại nặng. Rồi, có ion kim loại và kim loại nặng. Và còn hai thứ nữa ở trong nước là luôn hiện hữu, đó chính là hợp chất hữu cơ, đó chính là xác của động thực vật. Và một loại cuối cùng đó chính là hợp chất hóa học. Thì hợp chất hóa học thì lại có rất là nhiều loại, đó bao gồm là phân bón hóa học, dư lượng thuốc trừ sâu, chất tăng trọng, tăng trưởng, kích thích, chất xả thải, rồi những cái rác thải và phẩm màu, thuốc nhuộm. Và còn thêm một loại nữa, đó chính là chất độc hóa học dạng khí. Thì hầu như tất cả những chất đó nó đâu đó nó đều có trong nước của chúng ta. Và những chất trên thì con sẽ tạm gọi chung, nó gọi là tạp chất. Vậy thì trong những ly nước này nè, thì bằng mắt thường chúng ta không thể nào phân biệt được. Vậy thì con đang quy ước đó chính là mình có hai khái niệm. Nếu mà nước mà được còn tạp chất thì gọi là nước chưa sạch. Còn nếu mà nước mà loại hết 99,99% những tạp chất có trong nước thì được gọi là nước tinh khiết. Dạ. Dạ, con xin định nghĩa lại là nước tinh khiết là nước loại 99,99% những tạp chất có trong nước, còn mỗi phân tử nước mà thôi. Thì đó là về định nghĩa của nước tinh khiết. Vậy thì hôm nay thông qua cái bộ ba dụng cụ này thì đơn giản, trực quan, sinh động, giúp cho quý cha quý sơ thì có thể là đánh giá được là cái tạp chất có trong nước mà những thứ mà chúng ta có thể thấy bằng mắt thường. Đây là dụng cụ đầu tiên. Đây, cây bút này nó có cái tên gọi là cây bút TDS. Cây bút này là cây bút TDS. Cây bút TDS này là dùng để đo là tổng chất rắn hòa tan có trong nước. Dạ, bút TDS là đo tổng chất rắn hòa tan có trong nước. Vậy thì những ly nước này nó trong như nhau, liệu nó có giống nhau không ạ? Thì bây giờ thì con xin phép con sẽ đo hết tất cả những cái ly nước này để rồi coi là hiện tại là nó là bao nhiêu ạ. Đây, con bật lên đây. Đây, nó đang là 000 ạ. Đây, chỉ số nó đang là 000. Thì con bỏ vô cái ly đầu tiên ha, để coi mình coi cái chỉ số nó là bao nhiêu ạ. Đây, nó là 004 ạ. Đây, cái ly đầu tiên ha là, dạ, cả nhà có thấy cái số 004 không ạ? Có xác nhận thì rõ giùm con cái số 04 đi ạ. Để con đi tiếp ạ. Dạ rồi. Con đi tiếp ly thứ hai ha. Đây, nó là 49 ạ. 049. Dạ rồi. Con xin phép ha, con được ghi lại để cho con cho cả Zoom của mình ha là thấy được luôn ha. Đây, cái này là 04. Rồi, cái này là 49. Đây. Rồi, con đi tiếp theo. Đây là 238 ạ. Đây, để con quay cho hướng ánh sáng để con quay cho dễ nhìn nè. Rồi, 243. Rồi, rồi 243. Rồi. Và cái ly cuối cùng là 144. 146. Hồi nãy là 243, 145. Rồi, 243 và 145. Con xin phép được ghi lại ạ. Đây,
243. Rồi, 145. Đây, và rồi. Dạ. Thì con xin phép con được giới thiệu lại cây bút này á, là cây bút TDS, là đo tổng chất rắn hòa tan có trong nước. Thì cây bút này quý cha quý sơ có thể mua bất kỳ ở đâu trên tất cả các trang thương mại điện tử, và đây là sản phẩm của ngành nước. Và cây bút này thì nó là sản phẩm trung lập, và nó đã chỉ thị được tất cả những cái chỉ số trong nước. Vậy thì có phải rằng á, là lúc đầu á, thì các ly nước đều trong như nhau, thì đâu đó mình nghĩ là nó sẽ giống nhau, nhưng bây giờ cái chỉ số nó đã khác nhau hoàn toàn hết rồi. Ly này là 04, ly này là 49, ly này là 243, và ly này là 145. Dạ rồi, con đi tiếp cái dụng cụ thứ hai. Đây chính là cái bóng đèn. Vậy thì bóng đèn này á, là dùng để đo độ dẫn điện của nước. Dạ rồi. Vậy thì thưa quý cha quý sơ, cho con hỏi thì theo quý cha quý sơ là nước có dẫn điện không ạ? Dạ. Thì đây là cái dụng cụ để mà mình kiểm tra lại để xem coi là nước có dẫn điện hay không ha. Thì bây giờ á, là con sẽ bỏ vào đây, thì quý cha quý sơ quan sát cái độ sáng của đèn giúp con nha. Đây, đèn nó sáng đúng không ạ? Đây, đèn sáng đây ạ. Rồi, cái ly 142, 145, 145. Rồi, 243 nó sáng hơn đúng không ạ? Rồi, tới 49 thì nó bắt đầu nó sáng mờ, và 4 thì không sáng. Rồi con làm lại nha. 4 là không sáng, 49 là sáng mờ, rồi 243 là sáng mạnh, và 145 thì sáng yếu hơn 243 một chút. Vậy thì chúng ta đưa ra kết luận đó chính là nước tinh khiết thì không dẫn điện, và nước dẫn điện là do trong nước có tính kim loại, cho nên là đèn này sáng. Và đây là hai dụng cụ nhìn á, thì có như là nó không có liên quan tới nhau. Và đây á, là đo chỉ số, và đây là cái bóng đèn để đo lại cái độ dẫn điện của nước. Dạ rồi. Vậy thì con đi tiếp cái dụng cụ thứ ba, và đây chính là dụng cụ điện phân. Vậy thì dụng cụ điện phân này là dùng để làm gì? Thì dụng cụ điện phân đó chính là cái công cụ mà giúp là làm nhanh quá trình kết tủa những tạp chất có trong nước. Đây, con mở ra cho quý cha với quý sơ xem, thì nó cấu tạo đó chỉ là một thanh nhôm, một thanh sắt, là đơn giản vậy thôi chứ không có gì hết á. Thì nó làm nhanh quá trình kết tủa những tạp chất có trong nước mà thôi. Dạ rồi. Vậy thì ở trong thiên nhiên chúng ta thấy rằng là những cái tạp chất này mình kết tủa này á, là mình thấy ở đâu? Và quý cha quý sơ nhìn á, là trong những, nếu mà gia đình mình có dùng những cái bình đun siêu tốc á, thì rõ ràng chúng ta dùng nước sinh hoạt thì rất là trong. Vậy thì tại sao mà sau một thời gian thì ở dưới cái đáy của cái ấm á, của cái bình á, thì nó lại đóng một cái lớp cặn, nó vàng vàng, nó rất là cứng, thậm chí là rất là khó để rửa luôn. Thì đó chính là cái quá trình kết tủa. Rồi chúng ta có thể thấy được là cái lavabo hay là cái sàn nhà, khi chúng ta xài một thời gian thì bắt đầu nó sẽ bị ố vàng hết. Thì đó là những hiện tượng kết tủa những tạp chất có trong nước. Dạ. Thì ở đây nó sẽ có một cặp, con sẽ để vào cái ly như thế này. Rồi, và quý cha quý sơ đó là phối hợp cùng với con nha. Là với kinh nghiệm á, thì những cái ly nào á mà cái số nó càng thấp á, thì phản ứng nó càng ít, càng chậm. Những ly nào mà số nó càng lớn á, thì phản ứng nó càng nhanh, càng nhiều. Và quý cha quý sơ á, giúp con đó là mình nhìn á, mình quan sát vào cái thanh màu trắng này nè, là thanh nhôm này nè, thì nó có hiện tượng là sủi bọt, để coi tốc độ phản ứng của nó nhanh hay chậm. Dạ rồi, con sẽ để ở đây là một cái. Rồi xong con sẽ để đây thêm một bộ nữa, nó cũng giống hệt như vậy luôn. Rồi, vậy thì con sẽ bật lên cùng một lúc để coi coi là vậy thì nó kết tủa nó ra làm sao. Và những cái ly nước ban đầu á, nó đã trong như thế này rồi, vậy thì bây giờ nó còn giống nhau nữa không? Rồi, vậy thì con xin phép con bật lên ha, rồi con mời cả nhà cùng cùng quan sát cái hiện tượng kết tủa. Thông qua 4 cái mẫu nước này, là mẫu số 4 là hiện tại là số ít nhất, có nghĩa là cái TDS nó nhỏ nhất, là cái kim loại hòa tan, chất rắn hòa tan nó ít hơn. 49 thì nhiều hơn, rồi 243 là nhiều hơn nữa, và sau đó là 145. Thì ở đây mỗi cái nó đều sẽ có cái tốc độ khác nhau.
hầu như là nó đang tỷ lệ thuận với con số mà TDS ban đầu của mình. Dạ rồi. Và đây là 3 dụng cụ mà con thấy rằng là mình có thể mua ở đâu, là trên tất cả các trang thương mại điện tử, để mà mình có thể là sau khi cái buổi chia sẻ này rồi là quý cha quý sơ là có thể tự mình kiểm tra được cái nguồn nước của nhà mình luôn, vì nó là trực quan sinh động. Dạ. Thì nhìn bằng mắt thường là đến đây là mình đã thấy được cái sự khác biệt rất nhiều rồi, đúng không ạ? Rồi, ly số 4 gần như là không phản ứng. Và quý cha quý sơ đó là giúp con chính là mình chỉ quan sát vào sự kết tủa, mình không có tập trung vào sự đổi màu nước, kết tủa thôi. Rồi, hiện tượng kết tủa nó đã tỷ lệ thuận với những con số là nó mình ghi trên ly rồi, đúng không ạ? Từ lúc ban đầu thì tất cả những cái ly nước này hầu như nó đã đều trong như nhau, nhưng mà bây giờ thì nó đã không còn giống nhau nữa rồi, vì cái lượng tạp chất có trong nước nó hoàn toàn khác nhau. Và riêng với cái bộ 3 thí nghiệm này thì chúng ta cũng chỉ là thấy được những cái thứ mà nó hiện thôi, còn những thứ kia thì hầu như là mình cũng chưa thấy. Đó. Thì cái này nó soi nhiều hơn rồi, thì cho nên là con xin phép con tắt trước để con chờ các bạn này một tí nữa. Đó. Thì chỉ trong một khoảng thời gian ngắn thôi thì tất cả các nước trong ly này nó đã hiện lên rồi đó. Dạ. Thì ở đây nó có một cái điều mà nó rất là đặc biệt, mà là đầu tiên ấy ha, là có phải rằng á, lúc đầu á, chúng ta dùng cái bút TDS này để mình đo tổng chất rắn hòa tan có trong nước, nhưng vì đó là đồ điện tử cho nên là mình cũng không chủ quan, mình cũng sẽ kiểm tra lại cái dụng cụ thứ hai, đó chính là đo độ dẫn điện của bóng đèn. Và bộ dẫn điện của bóng đèn này thì cái độ sáng của đèn nó lại tỷ lệ thuận với cái TDS từ ban đầu. Rồi sau đó cái mình cho kết tủa những tạp chất có trong nước, thì giờ đây thì gần như là nó đã giống nhau hết rồi, nó đã tương đồng. Và đây là 3 dụng cụ tuy không liên quan tới nhau nhưng cùng chung một kết quả. Và đến đây thì nó cho mình một bài học đó, đó là khi mà một nhân viên họ đi kinh doanh, có thể vì tình yêu thương sản phẩm hoặc giả là vì mục đích kinh doanh, mục đích lợi nhuận, thì đâu đó cũng có thể là họ nói, họ quảng cáo quảng bá nó chưa đúng sự thật. Nhưng mà với dụng cụ thì nó không biết nói dối. Và đây thì tất cả những thí nghiệm này đều là trực quan sinh động, để giúp cho chúng ta đơn giản nhất là bằng mắt thường chúng ta cũng có thể phân biệt được thực trạng nước của nhà mình. Dạ rồi. Ha. Giờ đây là 4 mẫu nước từ 4 ly nó trong như nhau, thì giờ đây nó đã khác nhau hoàn toàn rồi. Dạ. Vậy thì bây giờ á, con xin phép á, là con sẽ lấy những cái kết tủa này ra để cho quý cha quý sơ dễ nhìn hơn. Và đây, dù chúng ta có tin hay không thì đây cũng vẫn là sự thật, vì đây chính là những tạp chất có trong nước mà bằng mắt thường thì chúng ta mãi mãi chúng ta sẽ không bao giờ phân biệt được. Và đây ạ. Còn đây là cái nước sinh hoạt của ở nơi đây. Và đây là nước tinh khiết. Dạ. Giống như hồi nãy con định nghĩa, chính là nước tinh khiết là nước loại 99,99% những tạp chất có trong nước. Bởi vậy cho nên cái ly nước tinh khiết này là cái tạp chất nó hầu như là không có được, cho nên nó chỉ làm ướt tờ giấy thôi. Cái này á thì nó đang là 49 cho nên là nó ít hơn, còn cái này là 243, còn cái này là 145. Và ở đây là những cái kết tủa. Vậy thì thông qua cái thí nghiệm này mình biết được rằng những cái tạp chất này nè khi đi vào cơ thể thì đâu đó những cái cơ quan trong cơ thể của chúng ta sẽ phải gánh chịu về phần xử lý này, đó chính là cái phần thận. Thận có chức năng là lọc hết tất cả những tạp chất có trong nước, và đây là những cái kết tủa này thì thận cũng sẽ làm nhiệm vụ lọc. Dạ rồi. Thì bây giờ chỉ cần với một cái tư duy đơn giản thôi thì con xin phép là bây giờ sau khi qua cái thí nghiệm này rồi thì chúng ta thấy đây là có 2 ly nước
một ly á, là cái TDS 004, một ly á, là TDS á, là 243. Thì rõ ràng thì cái lượng tạp chất nó đã khác nhau. Vậy thì nếu bây giờ chỉ cần với cây bút TDS thôi, hoặc là một bộ trong bộ ba dụng cụ này thôi, thì chúng ta đã có thể là chủ động lựa chọn được một cái ly nước nào mà để mà mình lựa chọn cho cả gia đình mình dùng. Và đây là hai cái sự khác biệt, là ly này là ly 004 và ly này á, là 243. Dạ rồi, thì đến đây thì có lẽ là quý cha, quý sơ cũng đã tự đánh giá được cái tạp chất có trong nước rồi. Thì chỉ cần với cái bộ dụng cụ này mà quý cha, quý sơ có thể mua và mình có thể là tự làm cái thí nghiệm này tại nhà mình luôn. Nó rất là đơn giản. Thì đây là con vừa xong một cái quy trình, là quy trình đó gọi là phân biệt được là nước còn tạp chất và nước được loại những tạp chất có trong nước. Dạ rồi. Vậy thì nước này được gọi là nước tinh khiết, nước này là nước còn nhiều tạp chất có trong nước. Dạ rồi. Vậy thì con xin phép là đi qua cái thí nghiệm tiếp theo. Thì hiện tại ở thị trường có một cái công nghệ tạo ra cái nguồn nước tinh khiết này là rất là tốt luôn và được cả thế giới công nhận rồi. Đó là cái công nghệ RO, là công nghệ lọc sạch nước. Thì từ nước còn nhiều tạp chất như thế này, thì thông qua công nghệ RO sẽ đưa qua một cái loại nước là như thế này, gọi là nước tinh khiết. Nhưng mà tuy nhiên á, là nước tinh khiết này nè, nó là loại những tạp chất, nó loại tới 99. Ưu điểm của loại nước này nè là nó loại 99,99% những tạp chất có trong nước. Nhưng chính cái ưu điểm đó cũng lại là cái nhược điểm của nó luôn, là vì nó quá sạch cho nên nó không còn khoáng luôn. Thì trong nước khoáng là thứ tốt nhất có thể giữ lại, nhưng đã là lọc rồi cho nên là lấy luôn cả phần khoáng đó, nên nước này được gọi là nước trơn, và mình vẫn thường hay dùng gọi là nước chết á, vì nó không còn khoáng nữa. Rồi, và cái nhược điểm thứ hai của nước này thì đó chính là nó còn mang tính axit nhẹ. Và đơn giản, khi mà lọc hết tất cả những cái tạp chất đi rồi, nó chỉ còn mỗi phân tử nước mà thôi, nên nó kết hợp với CO2 trong nước thì nó sẽ tạo ra là H2CO3, là một loại axit nhẹ, axit không bền. Cho nên nước tinh khiết ưu điểm là loại những tạp chất có trong nước, giảm thiểu những tác nhân gây hại đến từ môi trường nước. Tuy nhiên lại mang hai khuyết điểm. Khuyết điểm số 1, vì quá sạch nên không còn khoáng. Và thứ hai là vì nước tinh khiết chỉ còn phân tử nước mà thôi, nên chỉ là mang tính axit nhẹ. Rồi, mình đi tiếp qua một cái phép thử nữa, và mình làm quen thêm một cái khái niệm, đó chính là nước tốt. Vậy thì nước tốt là nước như thế nào? Thì con xin phép là con đi tiếp cái thí nghiệm tiếp theo, nó được gọi là nước tốt. Con cũng sẽ lấy đúng cái vị trí đây là cái ly nước của nước sinh hoạt, và đây thì con lấy cái này, một ly nước là ly nước tinh khiết. Rồi, và con lấy thêm một ly đây nữa, là một ly nước kiềm. Rồi, rồi con lại đổ nước trong chai này ra. Dạ rồi, giờ đây á thì quý cha và quý sơ, cho con đi tiếp cái hành trình tiếp theo, là con được làm rõ về cái khái niệm thế nào là nước tốt. Thì nước tốt là nó có 4 yếu tố. Thứ nhất là nước tốt phải trên nền nước sạch. Nước tốt là nước là phải có hydrogen, hay còn gọi là cụm phân tử nước nhỏ. Và nước tốt là nước có chỉ số oxy hóa, là chống oxy hóa. Và cuối cùng nữa là nước tốt là mình nghe rất nhiều đâu đó trên thị trường, thì đó là nước kiềm. Vậy thì con sẽ làm rõ từng khái niệm đó để cho trong Zoom nhà mình cùng nhau nắm bắt. Dạ rồi, thì trước tiên á, để nói về tốt thì yếu tố đầu tiên của tốt thì nó phải sạch trước.
Thì bây giờ con sẽ mượn đại diện, ở đây có hai cái ly nước, ở đây có hai cái ly nước, một ly là đã được sạch những tạp chất có trong nước, và một ly là còn rất nhiều tạp chất có trong nước. Rồi, vậy thì con có một cái ví dụ so sánh như thế này, là con nhờ các cha và các sơ phối hợp cùng với con nha. Con đang quy ước á, là đây á, là một cái sản phẩm về dinh dưỡng là rất là tốt. Mình có thể đại diện đây như là một cái củ nhân sâm đi. Thì ai cũng biết rằng là nhân sâm thì nó rất là quý hiếm, rồi giá trị kinh tế cao, cũng như là về cái dược tính hỗ trợ chăm sóc sức khỏe thì đã được thừa nhận rồi. Thì con đang đại diện ở đây là một cái sản phẩm về sức khỏe rất là tốt. Và nếu mà chúng ta mua sản phẩm này về để chăm sóc sức khỏe thì cũng phải pha với nước, cũng phải ngâm với nước. Thì về cốt lõi thì những ly nước nó sẽ trong như thế này, nhưng á, mà mình biết rất rõ luôn là trong nước còn nhiều tạp chất, và đây là những tạp chất không thấy bằng mắt thường nếu chúng ta mua sản phẩm này về mà chúng ta ngâm nó như thế này. Vậy thì cho con hỏi là vậy thì cái sản phẩm này nó còn tốt nữa không ạ? Cái cốt lõi thì rất là tốt, nhưng mà khi mình về mà mình dùng mà mình lại ngâm trong một cái ly nước nó còn nhiều tạp chất như thế này thì nó đã không còn tốt nữa rồi, đúng không ạ? Đó. Nhưng mà tuy nhiên trong một tình huống khác, dạ, cũng là cái sản phẩm này, nhưng nếu mà mình lại ngâm lại dùng để chăm sóc sức khỏe của người thân yêu của mình, cha mẹ con cái và chính bản thân vợ chồng, thì đâu đó thì những cái sản phẩm như thế này, đây mình được ngâm trong dùng cái nước tinh khiết như thế này, thì chắc chắn là nó sẽ phát huy hết tác dụng của cái sản phẩm tốt này, đúng không ạ? Vì vậy cho nên á, nước tốt đầu tiên về yếu tố bắt buộc luôn thì nó phải sạch trước cái đã. Nếu chưa sạch thì cái việc tốt nó sẽ không được trọn vẹn. Đây là cái yếu tố đầu tiên của nước tốt, đó chính là một yếu tố bắt buộc là nó phải sạch trước. Rồi, yếu tố thứ hai là dù nó tốt đến đâu, nhưng tuy nhiên mình hãy nghĩ đến một cái từ khóa rất hay, đó chính là tốt nhưng mà có hấp thu được hay không, thì điều đó rất quan trọng. Tốt nhưng không hấp thu được thì quá lãng phí. Vậy thì làm sao, dựa vào yếu tố gì mà mình biết được rằng là nước này có hấp thu được hay không? Thì trong nước nó có một cái nguyên tố rất là hay, đó chính là hydro. Hydro là nguyên tố đầu tiên trong bảng tuần hoàn các nguyên tố hóa học, nhỏ nhất, nhẹ nhất và di chuyển nhanh nhất. Cho nên là hydro, là nhắc tới nước hydro là ở thị trường chúng ta thường hay nghe đó chính là nước nano, với tính chất đó chính là siêu nhỏ và bóc tách. Cho nên hydro á, là nó sẽ giúp cho là thấm sâu vào tế bào, bù nước, làm sạch tế bào và đào thải rác thải, và đó là tính năng của nước hydrogen. Và hiện nay trên thị trường cũng có nhiều cái phương pháp tạo hydrogen, nhưng mà có những phương pháp mà một hồi tí xíu nữa con sẽ nói tới công nghệ một chút. Còn bây giờ là mình kiểm tra được là vậy thì nước này nó có hấp thu được hay không là dựa vào chỉ số hydrogen. Và có một cái công cụ, và đây chính là cây bút. Cây bút này gọi là cây bút là 4 trong 1. Đây, cây bút 4 trong 1 là để đo chỉ số hydrogen có trong nước. Đây đây là cây bút 4 trong 1 để đo chỉ số hydrogen có trong nước, và đơn vị đo của nó là chính là ppb. Rồi, hiện tại nó đang là số 0. Vậy thì nó chỉ có hoặc là không thôi ạ. Có cụm phân tử nước nhỏ hoặc là không có cụm phân tử nước nhỏ. Rồi, đây ạ. Là cái đơn vị đó là ppb đi ạ, cụm phân tử nước nhỏ ạ. Dạ rồi. Vậy thì bây giờ con sẽ đo ha, đo vô các ly này. Rồi, là coi giúp con á, là nó có không ạ? Hiện tại đâu dù con quậy lên ha. Dạ rồi. Mình chậm chậm tí xíu ạ để con dạ rồi. Dạ đợi cái bên phần kỹ thuật trục trặc tí xíu ạ. Dạ đợi con ạ. Không được, tại vì không thấy cái màn hình. Rồi, để con mở đèn lên để cho dễ nhìn nè. Và đây, đơn vị mình đo cụm phân tử nước nhỏ đó chính là ppb. Đây, thì nó chỉ có hoặc là không thôi ạ. Và đây là không. Rồi, cái tiếp theo là đây là chai nước, là nước kiềm đóng chai ở ngoài thị trường.
thì nó cũng không có cụm phân tử nước nhỏ, nó có nghĩa là cụm phân tử nước lớn đó. Ở đây cũng là một chai nước khoáng ở ngoài thị trường, thì mình xem thử coi là nước khoáng này coi nó có cụm phân tử nước nhỏ hay không, thì nó cũng không luôn, đúng không ạ? Nó không thay đổi con số ở trên này. Rồi ở đây là ly nước sinh hoạt thì nó cũng cũng không luôn. Còn đây là ly nước tinh khiết, tuy đã được loại tất cả những tạp chất có trong nước rồi nhưng mà nó cũng vẫn là không có. Vậy thì mình đi tiếp xem coi cái ly nước bên đây nó có hay là không. Thì quý cha quý sơ thấy là con số đã nhảy, đúng không ạ? Đó, nó đã nhảy lên được tới khoảng gần 1.500 rồi đó. Rồi con quay về thử ha, ngay cả nước tinh khiết nè, dù nước tinh khiết là loại rồi nhưng mà nó vẫn là không. Rồi con quay lại ha, qua bên ly bên đây thì đó, nó lại nhảy số lên là hơn 1.500. Rồi thì thông qua cái bút này nó đo được cái chỉ số hydrogen có trong nước. Rồi và đây là cụm phân tử nước nhỏ có trong nước, và mình uống nước, có thể là mình có hai cơ thể giống nhau đều uống, hai cơ thể trưởng thành, thì nếu mình đang quy ước là cả hai đều là uống 2 lít nước mỗi ngày, nhưng tuy nhiên là cách uống nước rồi nước họ uống thì nó đã khác nhau, cho nên chỉ số hấp thu sẽ khác nhau. Và đặc biệt nhất là nước mà có chứa hydrogen như thế này thì khả năng hấp thu nước nó sẽ cao hơn. Rồi con đi tiếp qua thêm một cái tính năng tiếp theo của nước tốt là nước gọi là chỉ số ORB. Thì con mời quý cha và quý sơ nhìn lên cái bảng phía sau lưng con, thì con sẽ chia sẻ về cái chỉ số là oxy hóa là như thế nào. Dạ. Ở đây á, là tất cả các ly nước này hầu như đều có những cái chỉ số riêng của nó. Và đây đây là chỉ số oxy hóa. Nếu mà chúng ta đo mà từ không mà nó về tới chỉ số dương là ORB dương, là chỉ số của bệnh tật. Và thông qua đây là những cái hình ảnh và những cái biểu tượng này nó cũng cho chúng ta một bài học, đó chính là mình uống nước đóng chai, rồi uống nước máy, hay là uống bia, rượu, nước ngọt có ga. Và đây là một cái điều rất là hay để mà khi mà mình nhắc nhở các con trẻ là mình kêu là con ơi đừng có uống nước ngọt có ga nữa, nhưng chỉ biết rằng là nó không tốt thôi. Nhưng mà cái điều mà mình càng cấm thì trẻ lại càng tò mò, và ngay cả đôi khi người lớn của chúng ta cũng không biết là vì sao nó lại không tốt. Thì đây là chính chỉ số ORB, vì nó là ORB dương là chỉ số của xấu xí, già nua và bệnh tật, là chỉ số của lão hóa. Đây là chỉ số oxy hóa. Đây, nếu mà ORB dương là chỉ số của bệnh tật, còn bên đây nếu mà mình đo ra chỉ số ORB này mà nó âm dần bên đây, thì đây là chỉ số của sự khỏe mạnh. Và đây là mình biết được lý do là tại sao mà mình phải uống nước trái cây, uống vitamin C, uống nước trà xanh, rồi uống dầu cá tuyết, hoặc là uống nước kiềm điện giải. Rồi và đây là chỉ số của làm chậm quá trình lão hóa. Vậy thì cái chỉ số ORB âm này nó giải quyết vấn đề gì? Nếu mà trong nước có chỉ số ORB âm, đơn vị là mV, thì càng âm sâu thì cái chỉ số làm chậm quá trình lão hóa và loại các gốc tự do. Và đó là lý do tại sao nước này lại được gọi là nước tốt. Dạ rồi. Thì bây giờ con sẽ đo ở trong tất cả các ly nước này, thì xem coi ly nước nào là chỉ số ORB dương và ly nước nào là chỉ số ORB âm. Dạ. Thì bây giờ mình lại tiếp tục cũng dùng cái bút này, và cái đơn vị nó bây giờ hiện tại nó đang là đơn vị mV. Đây để con quay lại cho dễ nhìn đây, nó có chữ mV trên góc này đây mV đây Vậy thì con bỏ trong nước để coi coi nó là có dấu trừ hay không Nếu mà nó không có dấu trừ có nghĩa là nó dương. Rồi chỉ số nó là dương, đúng không ạ? Rồi nó là dương, không có dấu trừ ha. Rồi đi qua cái tiếp theo thì nó cũng dương luôn, nó không có dấu trừ. Rồi nước sinh hoạt cũng dương luôn, không có dấu trừ. Rồi ngay cả nước tinh khiết này là nước loại những tạp chất có trong nước rồi, thì nó cũng vẫn là dương, không có dấu trừ. Rồi tới cái ly nước này thì mình coi coi là nó âm hay nó dương Và đây thì mình đã bắt đầu mình thấy được dấu trừ rồi, đúng không ạ? Và hiện tại đang âm rất là tốt luôn là nó âm khoảng gần, bây giờ là gần 460 rồi. Đây là thì 500. Rồi
Và nước mà nó âm từ 200 cho tới 900 là nước về cái chỉ số ORB âm là đạt. Và con quay lại ha, đây nước tinh khiết đây thì nó sẽ dương, không có dấu trừ. Rồi qua đây là âm. Đây là một đặc tính rất là tuyệt vời của nước. Tất cả các ly nước đều trong như nhau, nhưng tất cả ly nước hầu như đều là cụm phân tử nước lớn, không có cụm phân tử nước nhỏ. Mà trong khi đó cụm phân tử nước nhỏ lại là nói về cái chỉ số là về hấp thu. Rồi cũng đều là ly nước trong như nhau, nhưng hầu như đâu đó nó đều là chỉ số ORB dương, chỉ số của sự lão hóa. Còn nếu mà chỉ số mà ORB âm là chỉ số của làm chậm quá trình lão hóa và loại cắt gốc tự do. Và đều là nước nhưng mà hoàn toàn khác nhau. Và vừa rồi thì con đã đi qua 3 đặc tính của một nước tốt. Nước tốt là nước phải trên nền tảng là nước sạch. Nước tốt là phải hấp thu được nhờ thông qua chỉ số là hydrogen, chỉ số là cụm phân tử nước nhỏ, là siêu nhỏ và bóc tách. Và nước tốt là nước uống vô là khỏe, trẻ, đẹp. Đó là chỉ số là ORB âm. Và nó còn một cái chỉ số cuối cùng trong nước nữa, thì đó chính là cái bảng bên đây. Thì con nhờ phối hợp nhìn cái bảng bên đây giúp con. Thì tất cả các ly nước, tất cả những cái dung dịch nước nào thì đều mang trong mình một độ pH riêng. Mà nếu mà pH là 7 chấm thì được gọi là trung tính. Đây là nó chỉ thị, đó chính là màu xanh lá cây. Còn cái độ pH này nó ảnh hưởng đến sức khỏe này như thế nào? Nếu mà pH mà càng ngày nó càng nhỏ dần thì nó mang tính axit. Và nếu mà cơ thể của chúng ta là bị axit lắng động, axit dư thừa thì lại là nguyên nhân của ốm đau bệnh tật. Dạ, để con có thể chứng minh một cái điều này rất là đơn giản để cho Zoom nhà mình có thể nắm được điều này. Con không có truy xuất là trào ngược dạ dày hay là đau dạ dày nó đến từ đâu, nhưng mà những cái cơn trào ngược dạ dày á thì có phải là do dư axit đúng không ạ? Nên là trào ngược dạ dày. Nguyên nhân thì mình không luận đến, nhưng mà trào ngược dạ dày là do dư axit. Rồi những người mà bị gút á, là sưng tất cả các khớp, khớp ngón chân nè, rồi tất cả những cái khớp thì cũng là do dư axit uric. Và tế bào ung thư cũng lại sống trong môi trường axit. Vậy thì cho nên khi mà cơ thể của chúng ta mà nạp quá nhiều axit thì axit dư thừa, axit lắng động thì nó lại là cội nguồn của ốm đau bệnh tật. Và nếu mà pH này mà nó tăng dần trở về từ màu xanh dương đậm hơn, rồi sau đó là tới màu tím này, thì đây là chỉ số của sự khỏe mạnh. Cơ thể khỏe mạnh là cơ thể được kiềm hóa. Vậy thì cái bảng này nè, nó ứng dụng vào trong đời sống của chúng ta như thế nào? Và trong dân gian đã cũng từ ngàn đời rồi, ông bà ta đã sử dụng cái bảng pH này, ứng dụng trong cuộc sống rất là nhiều. Ví dụ như là mình uống rượu bia thì bản chất của rượu bia hay là ăn những cái chất mà nó tạo màu tạo mùi á thì rất là nhiều axit. Thì chúng ta sẽ uống nước kiềm. Nước kiềm đó chính là tại sao mà đi nhậu mà mình lại pha một ly nước chanh để mà mình uống, để mà mình giải rượu. Thì kiềm ở ngoài môi trường thì nó mang tính axit, nhưng khi đi vào cơ thể thì nó mang tính kiềm. Và chanh, nước chanh đó là nước kiềm, là dùng để trung hòa cái phần axit này. Đó là cái ứng dụng. Và đó là lý do mà chúng ta mới biết rằng là cơ thể của chúng ta rất là cần kiềm hóa lượng axit dư thừa này. Vậy thì ở trong tất cả những cái ly nước này thì ly nào là ly mang tính axit, ly nào là trung tính, hay là ly nào là mang tính kiềm? Dạ, thưa quý cha, quý sơ, khi mà nhắc tới kiềm thì chúng ta lại phải hiểu một cái điều như thế này. Khi mà một cái cơ thể chỉ cần có tiêu hóa và chuyển hóa thôi là tạo kiềm, tạo axit liên tục. Chỉ cần có tiêu hóa và chuyển hóa thì cơ thể của chúng ta sẽ tạo ra axit. Và ngay cả đơn giản thôi, khi mà cái trạng thái nội tâm của chúng ta cho dù vui, cho dù là những cái trạng thái tích cực thì nó sẽ tạo ít và tạo chậm. Nhưng mà ngược lại, nếu mà chúng ta có cái sự tức giận, sân si, oán trách thì lúc này chúng ta sẽ tiết ra một lượng axit rất nhiều, thì nó được gọi là axit nội sinh. Thì đây là cũng là một cái vấn nạn ảnh hưởng đến sức khỏe của chúng ta. Thì bây giờ con sẽ dùng
Đây là dung dịch là pH là chỉ thị màu, thì đây gọi là quỳ tím dạng nước. Thì trong 5 ly như thế này thì con sẽ đồng loạt con nhỏ vào cùng một lượng pH. Vậy thì coi coi đặc tính cuối cùng của nước này là như thế nào. Dạ rồi. Cái này thấy nó có tuyệt vời không ạ? Lúc đầu á thì đều là trong như nhau, đều là trắng như nhau, thì cũng cùng một loại dung dịch pH nhỏ vào. Thì giờ đây 5 ly nước này hoàn toàn có 5 màu khác nhau luôn. Vậy thì con sẽ nói từng cái để cho cả nhà mình biết thì mẫn màu này nó đại diện cho điều gì. Đây, trước tiên á, là đây là ly nước tinh khiết đây ạ. Đây là ly nước tinh khiết, là nước loại những tạp chất có trong nước. Tuy nhiên nó mang hai nhược điểm. Nhược điểm số 1 đó chính là vì quá sạch nên không còn khoáng. Và nhược điểm thứ hai mà hồi nãy con có nói là nước tinh khiết sẽ mang tính axit nhẹ. Và đây khi mà mình so lên bảng này thì nó mang tính axit nhẹ. Và đây ạ, mang tính axit nhẹ đây. Đó. Rồi, đó là mình đang nói về nước tinh khiết. Rồi, ở đây là màu xanh này là ly nước kiềm. Màu xanh này cũng là ly nước kiềm, và màu tím này là ly cũng là ly nước kiềm mà cao hơn. Và ở đây có một cái màu rất là đặc biệt. Đây là màu xanh ngọc. Nếu mà nhìn trong chỉ thị màu á thì đâu đó mình nhìn là mình cứ tưởng rằng nó là màu xanh lá cây, là màu của trung tính. Nhưng mà tuy nhiên xanh này về gốc nền tảng nó là xanh ngọc, và nó là biểu thị chỉ thị của clo. Đây là clo có trong nước nên là nó chỉ thị ra màu xanh này, chứ không phải là xanh của trung tính. Rồi, đây con chỉ thị lại thêm luôn ha. Đây là màu xanh này là của kiềm, đây là kiềm 8 đây ạ. Đây nước khoáng mà thị trường đang bán đây là kiềm 8, nó có cái màu xanh như thế này. Rồi, đậm hơn là kiềm 9, là ly này. Đây là kiềm 9 đây ạ. Rồi, còn đây là kiềm đến từ mái gen. Ở đây. Dạ rồi. Thì thông qua cái thí nghiệm này thì chúng ta đúc kết lại những cái kiến thức như sau. Thì bây giờ con xin được phép sâu chuỗi lại hết tất cả những gì mà chúng ta nãy giờ là chúng ta được học. Ở đây là hầu như số đông là đang sử dụng là nước sinh hoạt đến từng hộ gia đình. Nước sinh hoạt là nước còn rất nhiều tạp chất, tuy trong nhưng mà còn rất nhiều tạp chất và được xử lý bởi clo, cho nên chỉ thị pH nó sẽ ra màu xanh. Và để hướng đến một cái sức khỏe tốt hơn thì chúng ta hướng đến là công nghệ RO, công nghệ lọc sạch, loại bỏ những tạp chất có trong nước. Và chúng ta cần phải khử luôn được cái lượng clo, gọi là hợp chất hóa học dạng khí, để đưa nước này từ nước còn clo sang nước không còn clo nữa. Thì đây là nước tinh khiết, và đây là 3 ly nước kiềm ở 3 cái chỉ thị mức độ khác nhau. Nhưng mà ở đây nó có một cái điều rất là hay ở chỗ này, và đây cũng lại là một cái điểm khác biệt. Cũng đều là kiềm, vậy thì tại sao mà nước kiềm nó lại quý và nó lại quan trọng đối với sức khỏe của chúng ta? Nước kiềm là dùng để là cân bằng pH máu, cân bằng lượng axit dư thừa và bổ sung khoáng chất cho cơ thể, và cơ thể của chúng ta rất cần kiềm. Dạ rồi. Nhưng thông qua 3 cái ly kiềm này thì chúng ta lại có được một bài học sâu sắc. Để tạo ra được kiềm, kết quả đây là có kiềm, là kiềm nó thì để bổ sung là vi khoáng, rồi cân bằng axit, rồi cân bằng pH máu. Nhưng mà tuy nhiên thì ở thị trường họ sẽ không giáo dục cho chúng ta biết rằng vậy thì cái lượng tạp chất này nó có trong ly nước kiềm này thì nó đi đâu về đâu ạ? Thì có phải rằng nó cũng còn nằm trong cái ly nước trong veo này không, đúng không cả nhà? Đó, thì bên đây cũng vậy, cũng để tạo ra kiềm, nhưng mà cái lượng tạp chất này vẫn còn. Kiềm có tác dụng của kiềm, nhưng tạp chất nó vẫn còn y nguyên. Thì có một cái từ hơi trung lập, người ta nói đây là kiềm bẩn, hay còn gọi là kiềm trên nền nước chưa sạch. Dạ.
đây gọi là kiềm nhưng mà trên nền nước chưa sạch. Vậy thì chúng ta hướng đến một cái loại kiềm, đó chính là để đảm bảo được sự an toàn của nước, vì thực trạng nước bây giờ đang bị ô nhiễm nghiêm trọng, cho nên là cần phải loại trước rồi sau đó chúng ta bù vào. Thì khi mà bù vào chúng ta sẽ đơn giản và chủ động hơn. Ngay cả cho dù đó là khoáng của tự nhiên chăng nữa thì chúng ta vẫn không có thể kiểm soát được nó. Thì hiện tại công ty cổ phần tập đoàn Gem đã cho ra đời là chính là cái sản phẩm là nước, là cái máy lọc nước tạo hydrogen ion kiềm, để tạo ra vừa là nước tinh khiết vừa là nước kiềm, mà kiềm này là kiềm trên nền nước sạch. Thì nếu mà cho cả nhà mình cái sự lựa chọn, bây giờ nếu mà chỉ thị màu và như thế này, mình cũng không cần biết cái sản phẩm này nó đến từ đâu, nó đến từ ai, thì bây giờ có phải là giữa hai ly, một ly phía này và một ly này, thì mình đơn giản là mình sẽ chọn cái ly có cái TDS nó là đang là 0,4 trên nền nước sạch, và tạo ra được kiềm này, kiềm tươi, kiềm thổ, kiềm đến từ san hô trầm tích. Còn vẫn an toàn hơn là ly nước này là tới 243, có kiềm nhưng mà lượng TDS quá cao, lợi đây nhưng mà hại vẫn còn, lợi đây nhưng mà nó trên nền sạch, thì đây được gọi là kiềm sạch hay cả nhà. Dạ rồi, đó chính là cái sự khác biệt. Thì không phải kiềm nào cũng giống như kiềm nào. Rồi, bây giờ con sẽ đi thêm một cái thí nghiệm nữa để cho cả nhà mình nắm bắt thêm về cái kiến thức về cái vấn đề là nước mà xem như được xử lý clo là như thế nào, thì mình hiểu được luôn. Vì clo trong nước thì dù gì dù thì nó vẫn cũng không đảm bảo được về cho tính sức khỏe của chúng ta cao hơn. Thì con xin phép là lấy 3 ly nước là sinh hoạt để làm cái thí nghiệm này, để cho cả nhà cùng nhau nắm bắt. Đây là ly nước đầu tiên, con sẽ lấy 3 ly giống nhau. Dạ, đây là 3 ly nước sinh hoạt đang giống nhau, và con sẽ sử dụng đo ba loại than hoạt tính. Đây đều được tên gọi là than hoạt tính như nhau, nhưng không phải than hoạt tính nào có cái mức độ hoạt hóa cũng đều giống nhau đâu ạ. Nó sẽ không giống nhau. Than hoạt tính là dùng để hoạt hóa, bẻ gãy các liên kết hóa học và khử mùi. Vậy thì con sẽ làm cái thí nghiệm này cho tất cả mọi người trong Zoom để biết được rằng là cái than hoạt tính này nó sẽ hoạt hóa ra làm sao. Thì bây giờ con sẽ đây, con cũng sẽ để một muỗng vào cái ly nước này. Ly nước này là nước sinh hoạt cũng còn nhiều tạp chất, để xem cái mức hoạt hóa như thế nào. Thì hầu như là không có phản ứng gì hết. Đây, không có phản ứng gì. Đó. Rồi, con đi tiếp cái loại thứ hai. Bạn này cũng được gọi là than hoạt tính, nhưng mà coi coi cái mức hoạt hóa này như thế nào. Rồi, thì lúc này mình sẽ thấy được rằng bắt đầu là có hoạt hóa và sủi bọt tâm nhẹ. Rồi, mức hoạt hóa nó đã khác đi. Rồi, có hoạt hóa nhưng cũng không đáng kể, và đây cũng được gọi là than hoạt tính. Rồi, và đây cũng là một loại than hoạt tính. Thì mình xem coi cái than hoạt tính này cái mức hoạt hóa nó như thế nào. Đây, thì có phải là phản ứng rất mạnh đúng không ạ? Đây, hoạt hóa rất mạnh. Và đây cũng chính là sự khác biệt. Đều là than hoạt tính như nhau, nhưng không phải cái nào cũng giống nhau. Và đây chính là than hoạt tính gáo dừa. Và công nghệ này hiện tại là Hàn Quốc đã độc quyền rồi, cho nên và giá thành rất là cao. Vậy thì con sẽ làm một cái thí nghiệm thêm một chi tiết nữa để giúp cho cả nhà mình nhận được là khi mà gặp chất độc hóa học thì nó sẽ hoạt hóa nó như thế nào. Và đây chính là bovidin, mà 10% là một cái chất bôi da, rồi khử trùng, không phù hợp cho uống, thì để được xếp vào là chất độc hóa học nhóm B. Vì con đại diện cho nếu mà trong nước mình mà bị nhiễm những cái chất độc hóa học thì coi coi thì than hoạt tính nó sẽ bẻ gãy những cái liên kết hóa học này như thế nào. Dạ rồi, thì đều cùng là một cái lượng bị nhiễm độc như nhau, nhưng đối với cái ly đầu tiên này thì hầu như là
bovidin chìm xuống và đã hòa tan và gần như không có một cái mức hoạt hóa nào cả. Còn ly giữa này thì cái mức hoạt hóa nó có nhưng mà không đáng kể. Nhưng đối với than hoạt tính gáo dừa thì mình thấy rằng là hoạt hóa rất mạnh, hầu như là đẩy xuống, nó chìm xuống thì bắt đầu nó sẽ được đẩy lên hoàn toàn và nó phá vỡ hết, nó tạo ra những bọt khí màu trắng và sau đó nó sẽ được thải ra ngoài qua ống xả thải. Thì đây chính là một cái công nghệ xử lý nước để bẻ đi tất cả những liên kết hóa học cũng như là khử lý mùi là bằng than hoạt tính gáo dừa. Thì thông qua ba cái thí nghiệm này là mình thấy rất rõ, ở đây là không hoạt hóa, ở đây thì hầu như là nhẹ, và ở đây là phản ứng rất mạnh nè, nó đã phản ứng rất mạnh và nó bẻ hết luôn thành những cái bọt màu trắng luôn đó. Thì đây là cái cơ chế hoạt động của than hoạt tính. Dạ rồi, rồi con xin phép để cái này qua một bên ha. Cái này là mình tương đối là đã xong rồi, để mình biết được là tại sao mà trên thị trường lại có những cái sản phẩm, những cái máy RO, có những cái máy nó chỉ có 3 triệu 5 triệu, có những cái nó có 10 triệu 15 triệu. Cho nên đó là mọi cái đều có lý do của nó hết á, quan trọng là kết quả nguồn nước tạo ra là cái gì. Vậy thì để mà mình biết được đó là vậy thì nước hydrogen ion kiềm khi vào cơ thể thì có phản ứng như thế nào. Hydrogen rồi ORB âm cũng như là những cái nước kiềm này, thì con sẽ làm thêm một cái thí nghiệm này nữa để cho cả nhà mình nắm bắt thêm. Đây là một thí nghiệm rất hay, nó tên gọi là thí nghiệm về bóc tách. Thì con sẽ lấy đây một ly nước sinh hoạt. Rồi con sẽ lấy một ly nước thực phẩm lấy từ cái máy gen. Và đây đều là hai ly nước, thì nhìn là nó trong veo như nhau, nhưng mà coi thử xem coi hai ly nước này có như thế nào. Dạ rồi, thì con sẽ làm một cái thí nghiệm này. Đây ạ. Đây, con sẽ làm một cái thí nghiệm là nhiễm độc thực phẩm. Thì con sẽ mượn cái cọng miếng này nè là làm đại diện cho cái vấn đề gọi là thực phẩm bị nhiễm độc. Và khi mà chúng ta đi mua rau á, thì chúng ta thấy phân biệt được có một hiện tượng rất là hay. Tại sao mà rau ở vườn của chúng ta, hái rau tươi á, thì khoảng 1 giờ hơn tí xíu thôi là bắt đầu rau đã héo hết rồi, nhưng mà tại sao rau ở ngoài chợ á, thì tươi từ sáng cho tới chiều nó vẫn còn tươi? Đúng không ạ? Có phải là rau đó đã được bị phun tất cả những cái chất bảo quản, không màu không mùi, nên chúng ta không thấy. Và với kinh nghiệm á, thì có phải là khi mình rửa rau xong rồi á, thì mình sẽ ngâm với nước muối đúng không ạ? Thì đây con đã dùng muối để con để vào cái ly nước này, cũng giữ những cái thói quen là khi mình rửa rau coi rồi mình ngâm muối. Thì mình ngâm muối coi thử coi là ngâm muối như vậy nó có mang lại tác dụng gì không. Dạ rồi, thì bây giờ con sẽ xin phép là làm cái thí nghiệm này, nó gọi là làm nhiễm độc thực phẩm. Thì con sẽ dùng cái chai bovidin này nè, là con đại diện cho một cái chất độc nhóm B, chất độc hóa học là có màu có mùi, để hỗ trợ cho cái thí nghiệm này. Rồi, và đây là những cái cọng miếng, thì nó đại diện cho cũng như là cọng rau hay ngay cả trong cơ thể của chúng ta, thì nó đều được cấu tạo là từ những cái liên kết phân tử như thế này nè. Mọi vật chất trên cõi đời này đều được cấu tạo bằng những cái phân tử. Thì con sẽ làm nhiễm độc thực phẩm để mà mình coi coi là nước hydrogen ion kiềm khi mà mình uống vào thì sẽ như thế nào. Dạ rồi, đây thì con sẽ làm nhiễm độc thực phẩm. Nếu rau á, thì mình sẽ không thể nào mãi mãi không nhìn thấy được bằng mắt thường, tại vì đó là những cái chất không màu không mùi, nó trong veo. Đây thì con đã làm nhiễm độc thực phẩm xong rồi nha. Thì con sẽ rửa sơ lại qua nước, cũng như là mình mua rau vậy đó, thì mình rửa qua nước. Đây, mình rửa sơ qua. Thì khi mà con quệt lên tay như thế này nè, thì nó sẽ không hề dính. Điều đó có nghĩa rằng á, là nó đã thấm sâu hết rồi. Thì con chia ra đây làm hai phần. Vậy thì con xem thử xem
coi đều là hai cái ly nước trong như thế này, và khi mà mình rửa rau mà mình ngâm với nước muối, và mình rửa rau mình ngâm với nước thực phẩm đến từ máy rem, thì chuyện gì sẽ khác nhau? Thì nếu thường thường mình rửa rau thì mình sẽ ngâm trong khoảng cỡ 10-15 phút để cho nó bóc tách ra những cái chất hóa học hay là những cái phân thuốc nó bám trên cái vỏ. Mà trong khi đó, từ xưa tới giờ mình biết rằng trong vỏ trái cây là dinh dưỡng nằm ở đó rất là nhiều, nhưng mà chỉ vì cái tính an toàn cho nên mình đã phải buộc lòng là mình phải bỏ hết luôn. Và giờ đây chỉ thông qua cái thí nghiệm nhỏ và thời gian rất ngắn nhanh như thế này thì hai kết quả đã hiện ra rất rõ. Và đây một, để con để xuống đây cho dễ nhìn đây. Thì đây là sợi miếng được rửa bằng nước hydrogen ion kiềm, còn đây là sợi miếng mà được rửa bằng nước muối với kinh nghiệm dân gian. Đó thì chúng ta cũng đã thấy được rằng cái khả năng đầu tiên đó chính là nhờ có hydro và cụm phân tử siêu nhỏ nên thấm sâu, bóc tách, làm sạch tế bào. Và khi cơ thể chúng ta bị nhiễm độc bằng cách ví dụ như là chúng ta uống rượu bia rồi, thì chúng ta có thể là sử dụng nước hydrogen ion kiềm này, cơ chế hoạt động như thế này. Rồi chúng ta cũng có thể là rửa rau, củ quả, trái cây hay là những thực phẩm mà chúng ta ăn, chúng ta rửa bằng nước sạch rồi chúng ta ngâm thêm nước hydrogen ion kiềm này 15 phút thì nó sẽ bóc tách để tạo ra một cái sản phẩm sạch để mình yên tâm mà sử dụng. Vậy thì nhìn như thế này thì tại sao làm được cái điều như thế này? Thì một lần nữa con sẽ chứng minh cho các cha và sơ thấy có một cái sự khác biệt. Vào đây thì đều là hai ly nước nó trắng như nhau, nhưng thật ra thì nó không phải là loại nước bình thường. Và đây con sẽ chỉ thị pH lại để cho các cha và các sơ nhìn thấy Và đây chính là sự khác biệt. Dù là một ly nước trắng thì mãi mãi cũng sẽ không làm được cái điều này đâu ạ. Và đây chính xác, đây là nước hydrogen ion kiềm, là nước thực phẩm của máy rem. Còn đây là với cái kinh nghiệm là dân gian của mình cũng đã gọi là dùng nước kiềm để mà mong muốn là làm sạch thực phẩm. Nhưng mà tuy nhiên hai kiềm này nó hoàn toàn khác nhau, chỉ một chữ thôi, nó gọi là kiềm có chỉ số. Kiềm đây là kiềm không chỉ số, kiềm có chỉ số chính là chỉ số của hydrogen. Vì có cụm phân tử nước nhỏ cho nên mới thấm sâu, làm sạch tế bào. Bên đây cũng là kiềm nhưng gọi là kiềm muối. Cho nên cái việc tạo kiềm không quá khó, thưa các cha các sơ. Chỉ cần con sẽ làm một cái thôi, nhìn cực kỳ đơn giản nhanh. Đây là con lấy một cái ly nước sinh hoạt bình thường đây thì con sẽ chỉ thị màu lại để cho các xa các sơ để thấy được rằng cái việc tạo kiềm nó không khó. Đây, khi con nhỏ pH vào thì chắc chắn nó sẽ là màu xanh, xanh hơi ngọc ngọc, đúng không ạ? Đây là chỉ thị của màu clo. Và con chỉ cần thêm một ít muối thôi, một muỗng muối nhỏ thôi, thì rất là đơn giản, trong vòng 30 giây đã tạo ra được một ly kiềm 8 rồi. Điều này không khó Dạ. Thì cái này là một cái ví dụ để mà mình gọi tên. Thì đây được gọi là kiềm muối hay còn gọi là kiềm hóa học. Đây gọi là kiềm muối hay là kiềm hóa học. Thì mình cũng phải hiểu rõ là đây là một, mình đừng nhìn tới màu nha, mình nhìn về cái đặc tính của nó thôi. Thì nó dù gì nó cũng được gọi là nước kiềm, nó cũng hỗ trợ cho phần sức khỏe, nhưng mà tuy nhiên nó đến từ phản ứng hóa học nên nó không phù hợp đối với khi nó dùng lâu dài và dùng với số lượng lớn. Dạ. Đây là sự khác biệt giữa hai ly kiềm. Đây là kiềm tươi, kiềm vi khoáng, kiềm đa khoáng. Còn kiềm này gọi là kiềm hóa học hay còn gọi là kiềm muối. Dạ. Và thị trường cũng dựa vào đó mà họ đã bắt đầu đưa ra rất nhiều sản phẩm. Thì con sẽ gọi tên và làm rõ để cho các cha các sơ để biết được kiến thức này, để phần sau của cuộc đời của chúng ta không bị tất cả những người khác họ đã thao túng chúng ta nữa. Đây cũng là một ly nước kiềm, tuy nhiên ly kiềm này lại trên nền nước không sạch. Ở đây cũng là một ly nước kiềm, cũng là kiềm nhưng mà trên nền nước sạch. Và đây là sự khác biệt. Thì chỉ khi nào mà chúng ta thấy được những cái kết quả trực quan sinh động như thế này thì chúng ta mới biết cách mà lựa chọn những cái sản phẩm tốt phải đi kèm với sạch. Tốt nhưng chưa sạch thì đã không đủ tiêu chuẩn là gọi là tốt nữa rồi. Vậy thì cái tiếp theo
Dù tốt thì mình cũng phải hiểu được cái cách dùng nó như thế nào. Và đây là cái kiến thức nói về nước tinh khiết và nước kiềm. Đây là ly nước tinh khiết, là nước loại 99,99% những tạp chất có trong nước chỉ còn lại mỗi phân tử nước mà thôi, giảm những tác nhân gây hại đến từ môi trường nước. Tuy nhiên, nó lại có hai khuyết điểm rất lớn. Vì sạch quá nên vô khoáng, vì nó là nước tinh khiết nên nó mang tính axit nhẹ, mà cơ thể của chúng ta đã quá nhiều axit rồi, mà chúng ta lại nạp thêm axit, thì mình hình dung axit dư thừa thì nó được gọi là rác trong cơ thể. Mà nhà đã có rác rồi thì chúng ta cần phải quét rác, nhưng mà tuy nhiên nước tinh khiết này lại là nhà có rác rồi không quét mà lại thêm một tí rác nữa. Thì đó là đặc tính của nước nước tinh khiết. Đây, con xin phép con để bên đây. Đây là nước tinh khiết. Còn đây là ly nước kiềm. Nước kiềm là nước tốt cho sức khỏe. Kiềm tốt là kiềm có 4 chỉ số. Thứ nhất là phải trên nền nước sạch. Sạch trước thì mới nghĩ tới chuyện tốt. Thứ hai là kiềm đó là phải uống thì phải hấp thu được, nên phải có cụm phân tử nước nhỏ giàu hydrogen. Nước là nước kiềm tốt thì phải có chỉ số ORP âm, chỉ số của sự làm chậm quá trình lão hóa. Và cuối cùng, kiềm này phải là kiềm tươi, kiềm thổ, gọi là kiềm thiên nhiên, kiềm vi khoáng và kiềm đa khoáng. Đây thì con xin phép để ở đây. Và thì thông qua cái đây thì con cũng có một cái thông điệp muốn gửi đến cho quý cha và quý sơ. Đây là nước tinh khiết mang tính axit nhẹ. Tuy nhiên á, thì axit thực sự là không quá xấu như chúng ta tưởng. Và đây là một cái cụm nước, là đây là nước, là cụm bên đây là cụm tinh khiết, cụm bên đây là cụm nước kiềm. Nó cũng theo hai cái hình con đang để ở đây. Và đây là đây là nước khi mà mình khát, mình nấu ăn thì mình cứ uống nước này. Đây nước nấu ăn, và khát thì cứ uống. Rồi dùng để pha sữa, uống thuốc, pha trà thì mình dùng nước tinh khiết bình thường ạ. Vì dù cơ thể của chúng ta cũng luôn cần axit để tiêu hóa và chuyển hóa thức ăn, cho nên nước tinh khiết là dùng để khát thì cứ uống, dùng để nấu ăn, dùng để pha sữa, uống thuốc, pha trà. Và đây là nước tinh khiết. Còn đây là ly nước kiềm. Nước kiềm, kiềm sạch là kiềm 4 chỉ số, là kiềm là trên nền nước sạch. Kiềm phải có chỉ số hydrogen là chỉ số của sự hấp thu. Kiềm có chỉ số ORP âm là chỉ số của làm chậm quá trình lão hóa, cân bằng gốc tự do. Và kiềm đến từ kiềm tươi, kiềm thổ, kiềm đa khoáng, kiềm vi khoáng. Tuy nhiên tốt nhưng phải đi kèm với cách sử dụng đúng, đúng lúc, đúng cách, đúng liều lượng và đúng loại. Vậy thì dù tốt đến đâu nhưng tuyệt nhiên không phải là dùng tối ngày sáng đêm. Kiềm không thể nào thay thế nước tinh khiết. Kiềm vẫn có cách sử dụng riêng của nó. Đối với sức khỏe cơ thể của người bình thường, một ngày chúng ta chỉ uống nước kiềm chỉ được 3 lần trong ngày mà thôi. Lần thứ nhất, nhắc tới kiềm á, thì quý sơ và quý cha nhớ giúp con là đầu tiên á, nhớ tới chữ ăn á, là đừng. Liên quan tới ăn á, thì đừng uống. Trước ăn, cận giờ ăn á, trong ăn và sau ăn thì đừng uống nước kiềm. Vì lúc đó cơ thể chúng ta rất cần axit để tiêu hóa và chuyển hóa thức ăn. Thì liên quan tới chữ ăn thì mình không uống nước kiềm. Nhớ giúp con. Vậy thì mình uống nước kiềm thì mình nhớ giúp con cái chữ ngủ. Chúng ta sẽ có liên quan tới 3 giấc ngủ. Đầu tiên là sau giấc ngủ tối á, có nghĩa là sau khi thức dậy vào buổi sáng, mình mở mắt ra, mình chưa đánh răng rửa mặt gì hết thì chúng ta uống từ 300 tới 500 ml nước kiềm để mà trung hòa cái lượng axit dư thừa của cả đêm nó giải phóng ra, để cho cơ thể chúng ta đón chào một ngày mới với một ly nước kiềm của sự thanh lọc, của sự tươi mới. Rồi chúng ta sinh hoạt bình thường, có thể là chúng ta tập thể dục, vệ sinh cá nhân và sau đó là đi làm. Rồi cũng có thể là ăn sáng rồi bắt đầu cái mình đi làm việc, rồi mình ăn trưa. Rồi ly tiếp theo mình uống đó chính là sau ngủ nghỉ trưa. Ngủ trưa hoặc là nghỉ trưa, nhưng mà phải tuân thủ cũng né giờ ăn, không cận giờ ăn nha. Là sau ngủ nghỉ trưa thì mình uống lần thứ hai trong ngày là 300 tới 500 ml nước kiềm nữa. Rồi, và cái giờ thứ ba là trước lúc ngủ tối 30 phút thì chúng ta lại quét cái nhà mình thật là sạch để chuẩn bị cho một ngày mới nữa, là 300 tới 500 ml nước kiềm nữa, để chúng ta
cân bằng lượng axit dư thừa, cân bằng pH máu và bổ sung vi khoáng cho cơ thể. Và đây chính là cách sử dụng. Và đây là lý do mà tại sao sản phẩm của GEM là một sản phẩm về giáo dục, một sản phẩm về sức khỏe, định hướng sức khỏe đến với người dân. Và còn một điều đặc biệt ở nước kiềm nữa, và xin quý cha và quý sơ nhớ giúp con điều này không thể nào mà mắc phải luôn. Đó chính là cái vấn đề liên quan tới chai nhựa hay là vi nhựa. Thì nhớ giúp con, đã là nhựa thì nhựa tốt nhất thế giới thì nó cũng là nhựa, mà trong nhựa thì nó sẽ có hạt vi nhựa. Vi nhựa là nguyên nhân hàng đầu để dẫn đến cái vấn đề về ung thư của ngày hôm nay. Cho nên để giảm thiểu các vấn đề ốm đau bệnh tật, những vấn nạn sức khỏe đến từ hạt vi nhựa, thì chúng ta loại khỏi vi nhựa ra khỏi cuộc sống của chúng ta. Những cái nào về vật chứa liên quan tới ăn và uống bằng nhựa thì mình loại khỏi. Rồi, cái tiếp theo nữa là, nếu con đưa ra một cái giả thuyết nha, để cho mình nhớ, đây là nước tinh khiết và đây là một cái chai nhựa. Con đang quy ước nha, là ở trong cái chai nhựa này nè, nó có 50 hạt vi nhựa. Nếu chúng ta không biết, chúng ta lấy cái ly nước tinh khiết này, ta đổ vào cái 500 ml này, thì đâu đó sau một ngày thì chúng ta uống 500 ml nước tinh khiết và 50 hạt vi nhựa có trong cái chai nhựa này. Nhưng nếu mà chúng ta lại dùng cái chai nhựa này mà lại đựng vào nước, đây là nước hydrogen ion kiềm, thì sau một ngày chúng ta sẽ được uống nửa lít nước hydrogen ion kiềm và cộng thêm rất nhiều lần 50 của các hạt vi nhựa. Vì đơn giản rằng nước hydrogen ion kiềm nó mang cái tính chất đó chính là bốc tách. Vậy thì cho nên nước hydrogen ion kiềm là không được đựng trong chai nhựa, mà phải được đựng bằng những cái sản phẩm đó chính là thủy tinh hoặc là nhôm inox. Và đây chính là cái thông điệp mà GEM muốn gửi đến cho tất cả các quý cha, quý sơ, những cái thông tin như thế này về nước hydrogen ion kiềm. Dạ, thì vừa rồi thì con đã hoàn thành xong cái phần đó là 3 cái vấn đề liên quan tới một cái buổi demo. Vấn đề đầu tiên là tự chúng ta có thể đánh giá sơ bộ thực trạng nguồn nước của nhà của mình thông qua các thí nghiệm để biết được nước còn tạp chất và nước loại những tạp chất, hay còn gọi là nước tinh khiết. Rồi chúng ta biết được là nước nào là nước tốt, nước đó là trên nền tảng nước sạch, nước có hydrogen chỉ số của sự hấp thu, nước có ORB âm chỉ số của làm chậm quá trình lão hóa, và nước là nước kiềm. Nước kiềm là nước là rất là dinh dưỡng, tạo sức khỏe cho con người. Tuy nhiên nó lại có khái niệm là kiềm là trên nền nước tinh khiết, hay kiềm trên nền nước còn nhiều tạp chất. Và nước kiềm có cách uống đúng của nó, nước tinh khiết cũng có cách uống đúng của nó. Và cuối cùng nữa, ngay cả một cái chi tiết đơn giản nhất, đó chính là vật dụng chứa. Nếu mà nước sử dụng trong chai nhựa đôi khi hại còn nhiều hơn cả lợi. Thì đây chính là thông điệp mà con xin gửi đến quý cha và quý sơ. Con xin phép được kết thúc buổi chia sẻ của mình ở đây. Dạ, biết ơn tất cả quý cha quý sơ đã đồng hành và lắng nghe trong suốt hành trình này. Và biết ơn cả nhà. Xin chào quý cha, quý sơ. Mọi người nghe con rõ không ạ? À, dạ. Sau hôm nay thì mọi người đã có cái nhìn rõ hơn và trực quan hơn về cái nguồn nước và cách demo test nước rồi đúng không ạ? Thì ở viện chúng con là ở số 25 đường 37 khu đô thị Vạn Phúc ở bên Thủ Đức gần nhà thờ Fatima Bình Triệu. Thì chúng con có test nước miễn phí cho toàn dân. Nếu như mà quý cha quý sơ nào ở gần đấy thì là mang nước tới cho chúng con test nha. Tại con thấy có các sơ cũng mang tới nhiều lắm rồi ạ. Và tụi chúng con có những cái chương trình về sức khỏe ở đó. Còn nếu như mà ở xa thì tụi con cũng
ở xa thì tụi con cũng đã có những cái buổi nâng tầm nhận thức về nước. Từ miền Trung, miền Tây và khắp các nơi, và thậm chí là ở ngoài Bắc thì chúng con cũng có văn phòng. Thì nếu như mà quý cha, quý sơ, các hội đoàn, hội dòng á, muốn, test nước, thì cứ nhắn lên ban tổ chức chúng con sắp xếp nha. Thì ngày hôm nay mọi người đã thấy rõ hơn về cái nguồn nước, về cái, phân biệt được thế nào là nước tốt, thế nào là nước sạch và thế nào là nước, mang tính, chữa lành ạ. Vậy thì con không biết là có quý cha, quý sơ nào có câu hỏi, cho ban tổ chức và hoặc cho thầy không ạ? Dạ, chào Tú Quỳnh và chào cả nhà. Cho Lệ hỏi thầy Ngoan một chút xíu. Dạ, từ hồi nãy Lệ thấy có nhiều người cũng có nhắn thông tin lên trên đây nè, Lệ có note lại đó. Thì có người thì có câu thì Lệ sẽ trả lời cho cả nhà luôn. Tại vì Lệ thấy là có người hỏi là nếu chưa có máy thì có cách khác làm nước kiềm không ạ? Thực ra đấy, mình có thể làm được kiềm. Theo Mỹ Lệ biết nha, thì nó có một loại đá tourmaline. Thì cái loại đá đó người ta sẽ làm một cái lõi, và trong đó nó có tia hồng ngoại xa, nó có thể tạo ra cho mình được nước kiềm, nhưng mà kiềm rất là yếu. Ví dụ như là nước của mình đang ở mức độ là pH khoảng 6,5, thì khi đi qua được cái loại đá đó, nó có thể tăng cho mình lên kiềm được ở khoảng 7,5 hoặc là tới 8. Nhưng nếu cái nguồn nước của mình mà đang là nước khoảng 3 hay 4 đi, thì nó cũng chỉ nâng lên được một chút xíu thôi. Tại Mỹ Lệ có biết loại đó, có nghĩa là mình có thể tự làm tay đó. Mình mua cái loại đá đó về, mình dồn vào trong cái lõi, xong mình cho chảy qua cái nguồn đó. Đó là một cách mà có thể tạo ra được kiềm, theo Mỹ Lệ biết. Tự nhiên, khá là thì mình đã được nghe thầy Võ Thanh Ngoan đã nói về, hướng dẫn mình rất là chi tiết về cách phân biệt. Ví dụ như ở nãy là mình thấy là thầy Ngoan có 4 mẫu nước đó, thì từng mẫu nước thầy Ngoan đã phân biệt rõ để cho mình hiểu được là từng mẫu nước nhìn thì trông giống nhau, nhưng mà khi mà đo tổng lượng chất rắn hòa tan trong nước thì đã khác nhau. Lại sẽ nhắc lại một chút xíu thông tin để cho quý sơ, quý thầy nhớ luôn ha. Nếu mà là nước tinh khiết, nếu mà là đã nước tinh khiết thì muốn thử, cách thử khá là đơn giản. Mình nên mua bút TDS về mình thử. Tại vì có một quý thầy hay quý sơ gì đó có hỏi con là một cái dòng máy nào đó, con cũng không tiện nói tên ra, là có được nước tinh khiết hay không. Thì con chỉ xin trả lời là tất cả chúng con là làm về cho cái sự hiểu biết của mọi người, là hướng dẫn cách làm, chứ chúng con không có nói cái hãng nào được hay không cả. Ở đây con không có nói cái hãng nào đạt được cái hãng nào hay không, mình đang cần có nhận thức để mình tìm hiểu thôi. Thì nếu như mà quý thầy, quý sơ mà muốn tìm hiểu, mình cứ mua cái cây bút TDS về, rồi nếu như cái máy của mình mà cái nhà sản xuất nói là máy này tạo được nước tinh khiết, thì mình cứ lấy nước ra và mình kiểm tra có đạt được độ tinh khiết hay không. Rất là đơn giản. Thì theo con đó, theo mà thời gian qua con làm đó, và con cũng thử nghiệm, con cũng đứng hàng trăm cuộc thử nghiệm như thế này thì nếu như mà nước tinh khiết, nếu thật sự mình gọi là nước tinh khiết, nước mà có cái gọi là loại được 99,99% tạp chất đó, thì khi mình đưa bút TDS vào thử, thường nha, thì dưới 10 là tạm ổn. Tại vì khi mà con số khoảng TDS mà dưới 10 thì khi mà mình điện phân lên thì hầu như, con nói hầu như thôi chứ con có nói 100%, hầu như mình sẽ không có thấy những cặn bẩn hay là những cái tủ bên dưới. Tại vì con số đó nó khá là nhỏ. Đó là cái để mình nói về nước tinh khiết. Còn hồi nãy thầy Ngoan có hướng dẫn cho mình về nước hydrogen ion kiềm. Thưa cả nhà, nước ở trên chữ kiềm chỉ có một chữ kiềm không thôi. Thì hồi nãy thầy Ngoan đã làm cho mình thử, trong cái việc là mình chỉ lấy một miếng nước và mình bỏ một chút muối vào, mình đã có thể tạo kiềm rồi. Thưa thầy, vậy thì thầy làm cho Lệ một thí nghiệm này luôn. Tại vì có người hỏi đó là nếu lấy nước tinh khiết, mình bỏ một chút xíu muối vào thì nó có thể ra được kiềm hay không. Thầy thấy miếng nước tinh khiết đi, thầy làm luôn cho
cho các sơ với lại quý thầy nhìn. Thầy lấy một miếng nước tinh khiết đi ạ, xong rồi là bỏ miếng muối vào để mình coi thử là nó có thể tạo được kiềm hay không. Thầy có một và trong thời gian thầy Ngoan chuẩn bị thì để trả lời thêm, để hướng dẫn về cách uống nha cả nhà. Nước thì phải là hydrogen ion kiềm, đừng lấy một chữ kiềm, tại vì nước thường nằm ở cụm phân tử nước lớn và thường nước là có sự kết hợp kết dính của từ 16, cho nên cụm phân tử nước rất là lớn và rất khó thẩm thấu vào. Và để mà nó dễ thẩm thấu vào trong tế bào á, thì thường cụm phân tử nước đó phải được làm nhỏ. Nó nhỏ thì nó khoảng 3 đến 5 phân tử nước kết chùm lại với nhau thôi, thì kích cỡ của nó chỉ còn khoảng 5 nanomet, thì lúc đó nước nó rất dễ thấm vào. Và đặc điểm của cụm phân tử nước nhỏ dầu hydrogen là cung cấp nước, bù nước cho tế bào, làm sạch cho tế bào, đồng thời hỗ trợ tế bào đào thải độc tố. Đó là tính chất lớn nhất mà hồi nãy thầy Ngoan đã dùng cái thử nghiệm là dùng cọng bún đó, mà nhà mình thấy sau khi mà đẩy được độc tố ra thì cọng bún nó đã trắng lại, là nhờ cái mình áp dụng cái tính chất đó của nước hydrogen ion kiềm. Bây giờ lại nhờ thầy Ngoan làm thử cái thí nghiệm đó đi ạ. Mở được tiếng không thầy Ngoan? Sao lại không nghe tiếng ta? Nhà mình nghe được tiếng của thầy Ngoan không? Chưa nghe được thầy Ngoan ạ. Dạ. Nếu như mà thầy Ngoan mở không được thì con sẽ báo luôn với cả nhà mình. Thực ra hồi nãy là thầy Ngoan lấy nước thủy cục để thầy Ngoan bỏ một chút muối vào để nó tạo thành là nước kiềm. Nhưng thật sự nước tinh khiết hay nước nào, cách tạo kiềm cũng là mình bỏ một chút muối vào thì nó sẽ có khoáng ở trong đó và nó tạo ra kiềm thôi ạ. Hồi nãy nhà mình thấy hai cái ly hình như thầy Ngoan vẫn còn để. Nghe được chưa thầy Ngoan? Chú xài không được, chú xài chút này luôn. Cái này đó được rồi. Để hai cái ly ở trên màn hình đó là cái ly, trừ cái ly màu tím ra thì hai cái ly màu xanh nằm phía bên tay trái của thầy Ngoan á, nếu nhìn màn hình thì mình sẽ thấy tay phải, thì hai cái ly đó nó sẽ có cái màu xanh tím. Đúng rồi, hai cái ly đó nó đều có cái màu xanh tím, đó chính là màu của kiềm. Nhưng nhà mình để ý là không có cụm phân tử nước nhỏ, không có cụm phân tử nước nhỏ, mà khi không có cụm phân tử nước nhỏ thì cái khả năng mà chui vào trong tế bào, gọi là uống nước vào để nước nó thẩm thấu và nó thấm sâu vào trong tế bào sẽ không có. Nó sẽ khó lắm, nó sẽ khó vào lắm. Và cái cách mà để mà thấm được vào trong tế bào được rồi, giờ được rồi thì mình nên là dùng nước có cụm phân tử nước nhỏ, cho nên nước kiềm là phải có. Dạ rồi. Cả nhà nghe được tín hiệu của em chưa? Dạ rồi. Em đi tiếp cái thí nghiệm của chị Lệ vừa phối hợp cùng với. Dạ nghe được rồi ạ. Tín hiệu của chị Lệ hơi bị dập. Thì em mới vừa lấy ở đây 2 ly nước. Đây là ly nước tinh khiết, cho nên đó là nó chỉ thị của nó là nó màu vàng, đúng không ạ? Đây là nước tinh khiết, thì em sẽ đo lại cho cả nhà mình cùng xem luôn ha, coi nước tinh khiết nó là bao nhiêu nha. Đây, em sẽ đo lại cho cả nhà cùng xem. Rồi, đây là nước tinh khiết là 004 đúng không ạ? Rồi, mọi người thấy 004. Dạ thấy ạ, 004 ạ. Dạ rồi, đây là nước tinh khiết ha. Còn đây là nước, đây là nước sinh hoạt là 048. Rồi, như hồi nãy là con đã chia sẻ đó, là nước tinh khiết là nước có tính axit nhẹ, cho nên là chỉ thị nó hơi vàng vàng. Còn nước này là có clo nên nó chỉ thị màu xanh. Vậy thì con sẽ trả lời cho câu hỏi hồi nãy á, là vậy thì nếu mà hai nước này bỏ muối vô hết thì nó làm sao? Thì đây là muối đây ạ. Thì con sẽ bỏ đây một ít muối ha. Đây,
thì nó cũng sẽ kiềm thôi, và đây nó cũng kiềm luôn đó, tại vì bản chất nó là muối khoáng mà, cho nên là nó sẽ tạo kiềm. Rồi đó, rồi vậy câu hỏi này là ok chưa ạ? Dạ. Hồi nãy Mỹ Lệ có trả lời rồi, nhưng mà muốn thực nghiệm nhìn thấy đó thầy. Hồi nãy Mỹ Dạ, Lệ dạ, dạ. có nước nào thì nó cũng sẽ ra cái màu tím đấy thôi, nhưng mà Dạ rồi, các quý thầy quý sơ muốn thực nghiệm nhìn rỉ hơn đó, thì cho nên vậy. dạ rồi. Thì bây giờ lại có một câu nữa là muốn mình điện phân cái nước hydrogen ion kiềm. Thầy có thể lấy một ly nước hydrogen ion kiềm và một ly nước tinh khiết, thầy đo cái TDS xong cho cả nhà xem, xong rồi thầy sẽ điện phân để nhà mình sẽ nhìn thấy sự khác nhau giữa cái kiềm thổ và cái kiềm bình thường. Bây giờ thì con sẽ lấy một ly nước hydrogen ion kiềm của mình. Đây là ly nước hydrogen ion kiềm của mình. Nhưng mà để đều là kiềm như nhau thì con sẽ làm thêm một cái thí nghiệm thế này để cho cả nhà mình cùng nắm ha. Cũng ở đây là một cái chai nước kiềm của ngoài thị trường, coi cái sự khác biệt như thế nào. Và đây là nó có kết quả rồi ha. Đây là nước ion kiềm, và con sẽ lấy một cái ly nước tinh khiết để làm đối ứng với nó. Đây là nước tinh khiết. Rồi, vậy thì con sẽ đo ha, con sẽ đo xem coi là cái tỷ số TDS hiện tại nó là như thế nào, là bao nhiêu. Và đây đây là nước tinh khiết, nó đang là 003. Đây 003 đây ạ. Rồi, đây là 003. Rồi, ok ha. Rồi, đây là nước hydrogen ion kiềm. Thì chỉ số đó đang là, từ từ tại nó hơi bị bóng của cái. Rồi, đó là 83. Ở đây là 083 đây. Rồi, được rồi, ok ha. Rồi, con sẽ chỉ thị màu để cho một lần nữa để mình xác nhận coi nó là nước gì ha. Đây, con sẽ con chỉ thị màu cho mà xem, cả nhà mình cùng xem. Đây là nước tinh khiết, và đây là nước kiềm, đúng chưa? Đó, thì tinh khiết thì nó màu vàng, kiềm thì nó màu tím. Thì con sẽ điện phân lên hai cái ly nước này, con để cho cả nhà mình cùng quan sát coi. Vậy thì sau khi mà nước kiềm á, mà kiềm vi khoáng á, thì khi điện phân lên nó có cái sự khác biệt gì? Thì đây con sẽ điện phân lên hai cái ly này. Rồi, con sẽ on nó lên nha. Vì nó có khoáng cho nên là nó vẫn có hiện tượng là phải nói là nó sẽ sủi bọt tăm. Nhưng mà tuy nhiên á, là kết tủa đó thì nó sẽ kết tủa dạng bọt khí trên mặt nước, nó sẽ không có kết tủa là dạng mà thành đen hay là thành mảng lớn như hồi nãy. Rồi, và đây chính là cái sự khác biệt là hồi nãy á, là mình thấy đây là nó đang xì lì đây luôn. Đây, hồi nãy là cái chỉ số nước của nước kiềm mà chỉ số 200 mấy, đây là nó đen cho cả ly này luôn. Rồi, và ở đây nó chỉ xuất hiện những cái bọt khí li ti lăn tăn thôi Rồi, đây nãy giờ mình điện phân một buổi rồi, nó không xuất hiện kết tủa đó. Như hồi nãy nè, như cái chai này là chai nước khoáng, là chai nước kiềm của ngoài thị trường nè, là mình nó kết tủa rồi, nó đang thùi lùi luôn đây Đây là cái chai của ngoài thị trường đó. Còn ở đây là cái ly nước kiềm của mình, nó vẫn có hiện tượng là sủi bọt tăm, vì nó cũng chứa vi khoáng, tại vì nó bản chất nó cũng là ion kim loại mà, thì nó cũng có tính dẫn điện, nhưng mà nó lại không có kết tủa. Và đây chính là cái sự khác biệt của cái nước thế nào là khoáng sạch và thế nào là vi khoáng đó. Còn cái kia là khoáng trên nền mà nước còn nhiều tạp chất thì nó sẽ khác hoàn toàn.
Rồi, vậy là đây con dừng cái điện phân đây ha. Đây và đây chính là cái ly nước hydrogen ion kiềm của mình. Rồi, con đã làm theo yêu cầu rồi đó. Đó. Ở đây nè là ly này nè. Hai ly này nè, đó. Đây là ly vi khoáng của mình đây. Còn đây là nước tinh khiết của mình đây. Rồi, các sơ hay cha còn có gì hỏi thêm không ạ? Dạ, thưa quý sơ và quý cha, khoáng có 3 loại. Con sẽ phân biệt cho cả nhà mình tại sao cái của thầy Ngoan mới vừa làm tức thì cũng tên là khoáng. Và hai cái ly hồi nãy lần đầu mà nhà mình thấy nó đậm màu á cũng tên là khoáng, tại vì khoáng có 3 loại. Ion kim loại cũng gọi là khoáng, kim loại cũng gọi là khoáng, kim loại nặng cũng gọi là khoáng. Vừa làm xong tức thì nó là vi khoáng, cho nên nó không có kết tủa và nó rất là nhẹ, chỉ có bọt khí nổi lên trên mà thôi. Còn những ly mà mình thấy vừa rồi á, những hai cái ly đầu tiên mà mình thấy nó cũng điện phân và nó nổi đậm đó, thì thưa cả nhà, nó có thể là kim loại hoặc kim loại nặng. Mà cơ thể của chúng ta thì khi mà tiêu thụ những cái đó thật sự phải tiêu tốn enzyme rất nhiều, phải tiết ra rất nhiều enzyme mới có thể tiêu thụ được, và cơ thể rất khó tiêu thụ. Mình nghe chữ vi thì mình sẽ liên tưởng đến chữ vitamin. Vitamin là chất mà nếu như mà vào cơ thể thì cơ thể không tốn, gọi là không tốn công sức, không vất vả để tiêu thụ được, để có thể chuyển hóa được. Nhưng mà cái chữ mà vi đó thì nó rất là dễ để mà chuyển hóa, còn nếu không phải đó thì cơ thể sẽ khá là vất vả, và cái hao tốn nhất đó chính là tốn enzyme để tiêu hóa. Cho nên nếu như mà mình còn rất trẻ thì thường là nhà mình để ý ít có ai bị bệnh thận, là tại vì nếu có thì cơ thể đã, cái thời mình trẻ đó thì cơ thể đã tiết ra enzyme rất là nhiều, cơ thể có thể tạo ra enzyme rất là nhiều, nhưng khoảng gần 30 tuổi trở lên thì cơ thể không sản xuất ra enzyme nhiều như vậy nữa. Và nếu lúc đó thì cơ thể chỉ dành enzyme để dành cho những cái chuyển hóa cần thiết thôi, và những cái nào không làm được thì giao qua cho thận, và lúc đó là gánh nặng, thận sẽ gánh nặng rất là nhiều. Cho nên về sau này thì trong bệnh viện bắt đầu khoa thận cũng đã đông hơn dần so với trước đây. Trước đây mấy chục năm khoa thận rất là vắng, nhưng bây giờ cái khoa thận và khoa chạy thận nhân tạo rất là đông. Đó là nếu như mà mình dùng nước mà mình không hiểu sâu về nguồn nước thì có thể ảnh hưởng tới sức khỏe, thưa cả nhà. Có một câu hỏi là nước ion kiềm để lâu có mất tác dụng không ạ? Thì con thưa với cả nhà, đó là nếu như mà kiềm đó, mà kiềm thật sự sao ta, ở đây nếu như cần đó thì thầy Ngoan còn có thể làm cho nhà mình coi một loại thí nghiệm kiềm tạo ra nhanh và mất nhanh. Thầy Ngoan có thuận tiện để làm thí nghiệm đó không ạ? Mình sẽ cho cả nhà mình coi một cái thí nghiệm, đó là có thể tạo ra được kiềm rất là nhanh và tạo ra được ngay, nhưng mà khả năng sau đó nó sẽ mất kiềm ngay lập tức, là một loại máy đang có trên thị trường. Còn một loại nữa đó là nếu như mà ví dụ như là ở bên công ty Gem thì cái kiềm đó là vi khoáng, và nó có vi khoáng sau khi nó đi qua hai cái lõi 6 và lõi 7, nó có vi khoáng thì cái kiềm nó còn nằm trong đó và nó có khả năng giữ được kiềm. Theo con thời đó con để ý thì con thấy được cả ngày, hơn cả ngày nó vẫn còn kiềm, tại vì nó là kiềm thật, nó là kiềm thật. Thầy Ngoan sẽ làm cho cả nhà coi một cái thí nghiệm tạm gọi là kiềm giả. Mình sẽ thấy kiềm có ngay lập tức luôn, nhưng mà chỉ cần một chút xíu là mất luôn, không còn kiềm nữa. Và những loại máy đó thì thường người ta hay nói câu là đứng ngay tại chỗ uống luôn, nhưng mình không hiểu ý. Thì bây giờ thầy Ngoan coi âm thanh nói được chưa, thì thầy Ngoan Dạ, cho cả nhà mình thấy một cái thí nghiệm, đó là tạo được kiềm ngay lập tức, nhanh luôn. dạ rồi. Sau Cả đó nhà có nghe dễ rồi. mất. Dạ Cả nghe. nhà có nghe rồi. Dạ rồi hả? Con xin phép được bắt đầu luôn ạ. Thì ở đây thì con sẽ chỉ thị màu ha cả nhà. Mình cũng đã quen màu rồi ha. Bây giờ con sẽ chỉ thị màu lên để cho cả nhà mình cùng nhau nắm bắt được cái thí nghiệm này. Đây là 2 ly nước
Ly bên tay trái của con đây, ly nước màu vàng này là ly nước tinh khiết, vì cho nên nó vàng. Ly này là ly nước sinh hoạt, ly nước này còn nhiều tạp chất. Bây giờ mình đo là khoảng đâu đó khoảng cỡ 48 49 đó. Hay mình đo thêm một lần nữa để cho nó chắc ăn ha, để mình xác nhận lại thông tin này giúp con. Đây là ly nước tinh khiết, đây là 3, còn ly bên đây là 48. Rồi ly màu xanh là cái TDS nó cao hơn, đúng không ạ? Vậy thì bây giờ con sẽ dùng cái công nghệ, và chính xác đây trên thị trường người ta được gọi là công nghệ điện phân. Điện phân để nó tách ion ra, để nó tạo ra kiềm là như thế nào. Thì như cả nhà nè, cả nhà có thể mà quan sát giúp con ha. Bây giờ này nha, cả nhà có thể nhìn vô cái cách con đang kết nối với cả nhà mình nè. Ở đây nó có một cái vòi nước đi, ở đây có một cái vòi nước nè. Vậy thì có phải khi mà mình lấy một cái ly nước đó ha, mình lấy một cái ly nước nào đó không cần biết với cái vòi bi lớn này nè, thì mình đếm khoảng đâu đó khoảng không quá 10 giây, đúng không ạ? Không quá 10 giây là nó đầy rồi nè. Mình đếm thử nha nè. 1 2 3 4 5 6 7. Rồi nó đã đầy cái ly này. Ý con muốn nói ở đây có nghĩa là chỉ trong vòng khoảng 10 giây thôi là mình bật cái máy lên và nó đã đầy cái ly là mình đã dừng rồi. Vậy thì trong 10 giây này mình sẽ tạo kiềm nó như thế nào? Và bản chất ở đây thì công nghệ điện phân nó cũng hoạt động dựa trên cái cơ chế này luôn đó ạ. Để thì bây giờ con đếm trong vòng thử, con cho để con khoảng 20 giây luôn nha, thì cả nhà coi con đã tạo kiềm nó như thế nào nha. Đây, bắt đầu con sẽ on lên ha, và cả nhà bắt đầu con sẽ quan sát sự đổi màu của nước nè. Quan sát giúp con nha. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. Rồi, như 15 giây đi thì mình đã thấy nó đã có kiềm rồi, đúng không ạ? Đó, mình đã thấy nó có kiềm rồi nè. Nhưng giờ trong một tí xíu nữa thôi thì mình coi coi kiềm nó còn không ạ. Đây, cái ly nước này nè, vì nó tinh khiết cho nên nó không dẫn điện. Ly nước này nó còn tạp chất nên nó dẫn điện, nhưng mà màu tím đâu rồi ạ? Màu tím nó đã không còn nữa rồi. Đó, thì đây là một cái thí nghiệm để cho mình biết rằng cái việc tạo kiềm mình đã vừa tạo xong, nhưng nó đã hoàn nguyên lại rồi ạ. Nó sẽ không giữ được những cái màu kiềm như từ lúc ban đầu mình tới giờ, và nó sẽ không giữ được những cái màu kiềm như những cái ly nước, cái chai nước khoáng ở đây nó đã giữ cái màu từ lúc ban đầu tới giờ. Đó, thì con đã làm xong cái quá trình là tạo kiềm nhanh với một cái công nghệ hiện đại mà có rất là nhiều hãng họ đang dùng. Đó chính là công nghệ kiềm điện phân đó. Dạ rồi, mời cô Lệ ạ. Dạ, thưa cả nhà, công nghệ điện phân thì hiện nay có khá nhiều loại máy trên thị trường đang dùng công nghệ điện phân. Đặc biệt của công nghệ điện phân là có dòng điện chạy qua. Thưa quý sơ và quý cha, đã gọi là điện phân thì phải có dòng điện chạy qua. Nhưng khi có dòng điện chạy qua thì đặc biệt trong nước phải có chất điện ly. Có nghĩa là phải còn kim loại hoặc ion kim loại hoặc kim loại nặng. Nếu không thì không thể dẫn điện được. Cho nên với công nghệ điện phân là công nghệ đã có khoảng gần 50 năm trước và công nghệ đã cũ rồi. Với công nghệ đó thì nhà mình nếu dùng thì mình phải chấp nhận một điều, đó là nước vẫn còn chất điện ly, có nghĩa là kim loại hoặc kim loại nặng. Nhưng nếu để còn lố quá thì nhà mình thấy có thể nó sẽ cho mình cái kết quả như vừa rồi, là các ly nước rất là đen và còn kim loại quá nhiều thì sẽ không tốt cho cơ thể. Cho nên với câu hỏi của quý thầy và quý sơ, quý cha về việc là nước hydrogen ion kiềm ở trên thị trường có giống nhau không, thì con xin trả lời là không giống nhau, và mỗi công nghệ sẽ có một cái kết quả. Con nói ví dụ nếu mình dùng công nghệ điện phân thì chấp nhận là nguồn nước phải còn kim loại hoặc kim loại nặng, thì mình phải chấp nhận điều đó. Nếu mình dùng ví dụ như công nghệ của GEM, thưa cả nhà, công nghệ của GEM thì nhà mình có nhìn thấy là nước tinh khiết. Hồi nãy là đã nhìn thấy nước tinh khiết rồi phải không ạ? Thì với nước tinh khiết thì chắc chắn bên con không thể dùng công nghệ điện phân. Tại vì nếu dùng công nghệ điện phân thì qua nước tinh khiết nhà mình biết là nước tinh khiết không dẫn điện, cho nên nếu dùng công nghệ điện phân sẽ thất bại.
bên con không dùng công nghệ điện phân mà bên con tạo ra bằng một công nghệ đặc biệt riêng của GEM, công nghệ độc quyền và đã được đăng ký sở hữu trí tuệ trên toàn thế giới. Đó là công nghệ Vortex. Và với công nghệ đó thì đưa nước tinh khiết qua một cái buồng dẫn, và qua một cái buồng dẫn đó cho nó xoáy rất mạnh và đi qua hai cái lõi lọc kiềm thổ, và đi qua hai cái lõi đó thì vừa tạo được hydrogen, vừa tạo được ion âm và được có kiềm thổ ngay ở đó luôn. Cho nên cái bước tạo thành nước tinh khiết của bên con là qua 5 lõi lọc. Sau qua 5 lõi lọc, con muốn nói lại lõi lọc một chút. 5 lõi lọc gồm có lõi số 1 là lõi 5 microrom, kích cỡ 5 microrom, có nghĩa là những tạp chất nào mà lớn hơn 5 microrom sẽ bị chặn lại, dưới 5 microrom sẽ được đi qua. Qua lõi thứ hai là lõi than hoạt tính gáo dừa, mà hồi nãy thầy Ngoan có cho cả nhà mình coi là than hoạt tính thì có rất nhiều loại, nhưng riêng than hoạt tính gáo dừa là loại than đặc biệt tốt nhất thế giới hiện nay, chuyên dùng trong công nghệ lọc nước, sẽ khử được mùi và sẽ bẻ gãy các phản ứng hóa học hay còn gọi là hoạt hóa. Qua lõi thứ ba là lõi 1 microrom, cái gì to hơn 1 microrom thì chọn lại, dưới 1 microrom sẽ đi qua, là lõi thứ ba. Lõi thứ tư chính là công nghệ của Mỹ là lõi RO. Lõi RO có kích cỡ là 0,0001 microrom, và với kích cỡ đó thì đã nhỏ hơn kích cỡ của virus khoảng 20 lần. Cho nên là lõi đó tới 99,99%. Qua 4 lõi đó xong thì nước sẽ vào một cái bồn chứa nhỏ nằm ở dưới. Rồi khi nếu như bắt là nãy giờ là 4 lõi là cái công nghệ của Mỹ rồi, và tới một khi mà mình lấy nước tinh khiết thì nước đó sẽ được đẩy qua một cái lõi thứ 5 gọi là lõi nano UF, chống tái nhiễm khuẩn. Lõi nano UF chống tái nhiễm khuẩn thì khi qua tới cái lõi đó rồi thì nước gần như là 5 lõi đó chúng con gọi là công nghệ đa tầng hybrid, tại vì trong đó có 3 lõi đặc biệt: lõi than hoạt tính, lõi RO công nghệ của Mỹ và lõi nano UF chống tái nhiễm khuẩn, là một cái nước tinh khiết không. Bên con đi qua 5 lõi. Rồi sau khi qua 5 lõi xong mới cho dòng nước đó đi qua 2 lõi cuối cùng là lõi kiềm thổ. Và ở lõi kiềm thổ đó thì cho một cái công nghệ đặc biệt của GEM, đó là công nghệ dòng nước xoáy qua, và khi xoáy qua thì sẽ tạo được hydrogen là cụm phân tử nước nhỏ, tạo được ion âm, và ngay lúc đó lấy được luôn kiềm thổ. Cho nên đó chính là công nghệ độc quyền của GEM và máy của GEM đã có được những chứng nhận đầu tiên là FDA toàn liên bang Mỹ, có chứng nhận N về Việt Nam qua test 1, qua test 3. Túm lại là tất cả những cái chứng nhận được yêu cầu về ngành nước là tụi con đã có đủ từ thế giới cho đến Việt Nam. Và dòng máy của GEM thì hiện nay đã được đăng ký với Bộ Công Thương là 40 triệu một máy. Tuy nhiên với việc hỗ trợ giống như là thầy con đã hỗ trợ cho các lớp học, và với cái tinh thần hỗ trợ đó thì thầy con nói là rất là mong muốn mọi người có được nguồn nước tốt và nguồn nước sạch, cho nên cái giá thầy con đã hỗ trợ 75% và chỉ dành cho những người nghe để đầy đủ, để hiểu được cách sử dụng nước đúng, nước tốt để tốt cho sức khỏe. Ngồi nghe đầy đủ những buổi như thế này thì thầy chỉ còn giá lại dành cho cộng đồng mà hiểu rõ được về nguồn nước này thì giá chỉ là 12,9 triệu cho một cái máy, đã được hỗ trợ giá 75% rồi. Và đó là cái máy cao á, thì nó sẽ phù hợp với bệnh viện, với trường học, với lại nhà rất là to. Còn nếu như nhà mình mà hơi diện tích hơi nhỏ hơn một tí mà mình muốn để lên trên cái chỗ rửa chén cho nó gọn đó, thì có cái máy nhỏ gọn hơn, nó khoảng cao có 4 tấc thôi à, nhỏ thấp gọn lắm, bề ngang 2,3 tấc
bề cao khoảng 4 tấc và bề sâu vào bên trong 4 tấc 7, thì với cái máy đó thì chỉ có 11,9 triệu thôi. Và máy chi phí đó là chi phí gọi là bảo hành 2 năm, bảo trì trọn đời, chi phí vận hành công ty và chi phí lắp đặt máy. Còn tụi con không lấy các chi phí khác. Về chất xám thầy đã nghiên cứu từ năm 2016 tới giờ khoảng 9 năm rồi. Chi phí chất xám không tính và nhập tất cả các cái nguyên vật liệu hồi nãy giờ con nói, tất cả là nhập khẩu hết, và chi phí đó thầy hỗ trợ luôn, không tính luôn, mình chỉ tính cả chi phí kia thôi ạ. Thì với cái giá thì con cũng thông báo luôn với cả nhà. Thầy Ngoan đã cho nhà mình thấy cái 5 cái lõi mà hồi nãy con có nói đấy ạ. Là nước đầu vào thì qua lõi thứ nhất 5 microrom, lõi thứ hai là lõi than hoạt tính, lõi thứ ba là 1 microrom, lõi thứ tư là 0,0001 microrom, và lõi thứ năm lõi nano UF chống tái nhiễm khuẩn. Với 5 lõi này chỉ để tạo ra nước tinh khiết mà thôi, và nước rất là ngọt. Và qua tới 2 lõi cuối cùng, lõi 6 và lõi 7 thì mới tạo ra được nước hydrogen ion kiềm. Thì con cũng sẽ nói với cả nhà, tại chắc mà câu cả nhà hỏi tiếp theo đó là những cái lõi này thay như thế nào. Thưa cả nhà, các lõi này cũng đã được trợ giá luôn. Tại vì trợ giá thì trợ giá hết từ máy cho đến lõi. Cho nên con thưa với cả nhà là khoảng thôi nha, con nói khoảng chứ con không nói 100%. Tại vì ở những cái vùng nước quá bẩn thì có thể là thời gian nó sẽ ngắn hơn một chút. Tuy nhiên trung bình là khoảng 6 tháng đầu mình sẽ thay lõi 1, lõi 2, lõi 3, giá chỉ có 555.000 cho cả 3 lõi. Tháng 6 tháng tiếp theo mình cũng thay lõi 1, lõi 2, lõi 3 với cái giá chỉ có 555.000. 6 tháng tiếp theo mình sẽ thay lõi 1, lõi 2, lõi 3, lõi 4 với cái giá khoảng 1,2 triệu. Và 6 tháng tiếp theo mình sẽ thay lõi 1, lõi 2, lõi 3, lõi 5 với cái giá khoảng 1,2 triệu. Thì với chi phí đó trong vòng 2 năm thì nhà mình chi phí lõi cũng chỉ khoảng 3 triệu hơn một tí. Thì con đã xong phần để giới thiệu cho quý cha và quý sơ về máy lọc nước hydrogen ion kiềm, cũng như hướng dẫn cả nhà cách tìm một nguồn nước phù hợp với gia đình, cũng giống như là mình có thể tự mình kiểm tra nguồn nước hiện nay của mình đã chuẩn hay chưa bằng những công nghệ rất đơn giản ạ. Cho con xin hỏi là nhà mình có cần hỏi thêm gì nữa không ạ? Sơ Nguyệt ơi, Sơ Nguyệt có cần hỏi gì thêm không? Sơ Nguyệt có thể giơ tay lên thì chú sẽ mở mic cho Sơ để coi Sơ có cần hỏi cái gì thêm. Dạ, em chào cả nhà. Dạ, có câu hỏi là bị HP dạ dày thì có thể uống nước kiềm 11,5 được không ạ? Dạ, em mời chị Lệ và ban tổ chức giúp cho ạ. Dạ, thưa Sơ, hồi nãy thầy Ngoan có nói thì nước kiềm là nước sẽ hỗ trợ trung hòa cái lượng axit dư thừa trong cơ thể. Khi mà mình bị dạ dày thì thật sự là cơ thể mình bị axit khá là nhiều. Cho nên là nếu như mà để lại giải thích một tí xíu, nước thực phẩm chính là nước hydrogen ion kiềm loại mạnh. Nước trẻ em có nghĩa là nước hydrogen ion kiềm loại nhẹ. Trẻ em thì không nên uống nước của người lớn. Trẻ em thì dưới 6 tuổi là hoàn toàn chỉ uống nước tinh khiết thôi. Từ 6 tuổi tới 12 tuổi sẽ dùng nước trẻ em. Và đồng thời với nước trẻ em một ngày dùng 3 lần như thầy Ngoan có hướng dẫn, thì đồng thời với đó là người lớn sẽ dùng 3 lần. Tuy nhiên nếu như mà mình bị những cái bệnh nặng, ví dụ như là đang bị ung thư nè, đang bị tiểu đường nè, đang bị những cái bệnh nền khá là nặng, hoặc là đang bị gút nè, đang bị bao tử nặng nè, thì 3 cái lần mà mình uống nước hydrogen đó Sơ, mình có thể thay bằng nước thực phẩm.
tại vì nước thực phẩm chính là nước hydrogen ion kiềm loại mạnh. Lệ đã có khá nhiều khách hàng bị bao tử kinh niên rất là lâu luôn, bị rất là lâu luôn, và khi mua cái máy này về thì đúng 5 ngày là họ đã gọi lại cảm ơn rất nhiều luôn thưa Sơn. Riêng cái về dạ dày thì Lệ rất là tin tưởng, tại vì Lệ có rất nhiều khách hàng được như vậy rồi, và đó là cái lời động viên rất lớn, đó là niềm vui lớn nhất của đội nhóm khi mà đã hỗ trợ được cho khách hàng điều đó ạ. Mở mic cho Sơ cả nhà, để mic cho Sơ luôn ha. Rồi Sơ nói đi ạ. Dạ, có câu hỏi đấy thôi, em biết ơn ban tổ chức, biết ơn cả nhà, biết ơn tất cả những tấm lòng dụng tâm cho đi và trao ban giá trị trí thức về nước. Hôm nay em cũng được hiểu hơn, chính bản thân em cũng được hiểu hơn rất là nhiều về nước ạ. Chắc chắn rằng mọi người trong gia đình quý tu sĩ cũng còn rất là nhiều câu hỏi thao thức về nước, bởi vì nó liên hệ trực tiếp đến sử dụng nước hàng ngày. Ai ai trên thế giới này cũng dùng đến nước, mà hiểu được những tri thức quý báu này thì thật là vô cùng tuyệt quý và rất là trân trọng. Em xin kính mời cả nhà quý tu sĩ mình, nếu mà có câu hỏi hay là có những thao thức về máy nước cho cộng đoàn hay là cho cộng đoàn sở tại, giáo xứ, giáo họ và tất cả những cộng đoàn, thì có thể liên hệ trực tiếp tới ban tổ chức, chị Mỹ Lệ, anh Hoàng Nam và Tú Quỳnh, cũng như là ban tổ chức, để có thể là chia sẻ trực tiếp và rõ ràng hơn, cũng như là hỗ trợ về mua máy nước, hay có những cái câu hỏi về nước hydro ion kiềm để mình có thể có được cái sức khỏe đảm bảo ạ. Em trân trọng biết ơn cả nhà, biết ơn ban tổ chức. Dạ. Dạ, cho em trả lời câu cuối về bệnh ung thư thôi ạ. Tại vì mình nói là nước kiềm tốt, nhưng không có nghĩa là sáng trưa chiều tối mình uống luôn một loại nước đó thì cũng không hay. Nếu như mà bị ung thư đó thì mình uống nước kiềm một ngày cũng 3 lần cho em, nhưng mình sẽ uống nước mạnh hơn, đó là uống nước thực phẩm. Đồng thời mình có thêm 2 khung giờ nữa, đó là 9 giờ sáng và 3 giờ chiều. Mình có thể, nếu như mà đang bị bệnh nền, hay là tức là bị bệnh nền hay là ung thư hay là tiểu đường hay là bệnh gút, đó là căn bệnh mà cơ thể chúng ta bị axit quá nhiều, cho nên chúng ta sẽ cần trung hòa nó mạnh hơn, thì chúng ta sẽ dùng nước thực phẩm, và chúng ta sẽ uống thêm 2 khung giờ nữa, từ sáng sớm nè, trưa ngủ dậy nè, giấc tối, và 9 giờ sáng 3 giờ chiều. Đồng thời thì em lần lần em sẽ gửi cho nhà mình cách sử dụng nước. Trong này có nước thực phẩm vô cùng kỳ diệu, vô cùng kỳ diệu. Ví dụ như cái mà Lệ đã bị, một cái đầu tiên đó là khi Lệ bị đứt tay á, Lệ nhúng vào nước thực phẩm là cầm máu ngay lập tức, mà Lệ bị đứt tay 2 lần rồi đó. Lệ bị đứt tay 2 lần và Lệ đã chính mình thực nghiệm, cho nên nó là cái này là biết chắc chắn đúng nè. Khi mà đứt tay nhúng vào nước thực phẩm, lấy ly nước nhúng vào ngay là đứng nè. Hoặc là ví dụ như là cả nhà mình thấy răng của Lệ rất là trắng, Lệ dùng nước thực phẩm để Lệ súc miệng á, Lệ dùng nước thực phẩm để súc miệng. Hoặc là lúc nào hàng ngày trên Zoom đó thì nhà mình sẽ thấy Mỹ Lệ hay xịt cái bình nước này nè. Lệ có cái bình nước này xịt nè, thì nhà mình biết Lệ dùng nước nào không? Lệ dùng nước thực phẩm. Tại vì cái nước đó nó vừa có bù khoáng, và quan trọng nhất là có hydrogen, và nó thẩm thấu sâu, nó là cụm phân tử nước nhỏ. Thì khi xịt như thế này là mình không phải xài mỹ phẩm đâu ạ. Cho nên nó là nước sẽ có. Dạ thưa ạ, nước thực phẩm chính là nước hydrogen ion kiềm mạnh ạ. Dạ con trả lời ạ, nước thực phẩm chính là nước hydrogen ion kiềm mạnh hơn khoảng 30% nước hydrogen ion kiềm bình thường, 25 tới 30%. Cho nên khi mình bị bệnh nền á thì mình nên dùng đó luôn ạ. Thay bộ lọc theo thời gian hay là dạ thường tụi con thay theo thời gian. Tụi con thay theo thời gian, vì máy này không phải là chảy một cách vô tận đâu ạ. Thường á là 1 tiếng đồng hồ máy chỉ lọc được khoảng 15 lít nước thôi. 1 tiếng đồng hồ lọc được khoảng 15 lít nước thôi. Và nước hydrogen ion kiềm á thì thường là 1 tiếng đồng hồ là được như vậy. Nhưng mà con thấy cái câu mà nước thực phẩm mua ở đâu? Tên nó là nước thực phẩm, là nó là cái một loại nước trong cái máy này luôn ạ. Máy này có 6 chức năng. 1 là nước nấu ăn, 2 là nước tinh khiết, 3 là nước nóng. 3 loại nước đó nó đều nằm trong dòng của nước tinh khiết, và thường là nằm bên trái của máy.
Và bên phải của máy mình sẽ có nước hydrogen ion kiềm, nước thực phẩm và nước trẻ em. Nước trẻ em là nước phẩm là gen ion kiềm loại mạnh, một cái máy làm ra cả luôn. Và nước có công dụng thường xuyên mình vẫn dùng đó là rửa trái cây, rửa rau. Nhà mình có thể liên hệ với ban tổ chức nếu như nhà mình hỏi thêm về máy đấy ạ. Sao thầy Ngoan không nghe được tiếng á thầy Ngoan? Dạ, thì Rồi. em cũng sẽ để chỉ thị hai bên này rồi. Bên đây là cụm của nước tinh khiết nè. Thì từ nước tinh khiết thì mình có thể là dùng để uống là nước nano tinh khiết. Đây cái chữ này đây. Ở đây là dùng nước tinh khiết để nấu ăn. Rồi nước tinh khiết nhưng mà nước nóng thì lấy trực tiếp ra luôn. Còn bên đây là cụm của nước kiềm là bên đây. Thì nước kiềm nó chia làm 3 cấp. Cấp thấp nhất là kiềm dành cho trẻ em từ 6 cho tới 12 tuổi. Và bên đây là nước hydrogen ion kiềm là mình dùng thường lệ. Và cái nước bên đây là nước thực phẩm thì là dùng để ngâm rau củ quả trái cây và cũng như là hỗ trợ cho những cái bệnh mãn tính. Thì nó đều là nước hydrogen ion kiềm nhưng nó khác nhau về cái mức độ của nó, về cấp độ của nó đó. Cái này là nhẹ, cái này là vừa và cái này là cao. Nhưng cao ở đây nó lại phù hợp cho sức khỏe con người chứ không phải là cao là mà ở cái mức không phù hợp. Dạ, thì đây chính là cái gọi là cái máy này được gọi là 6 chức năng 4 chỉ số. Dạ, thì biết ơn chị Lệ. Dạ thưa con trả lời câu này cho nhanh nè. Có người hỏi là nhà ít người quá thì như thế nào, dùng ít dùng nhiều. Con xin trả lời là một là khi mà máy của mình đã thấm vào trong nước rồi, các cái lõi lọc đó đã thấm vào trong nước rồi thì thường sau 6 tháng nó sẽ có ảnh hưởng tới cái việc cái chất lượng của lõi. Cho nên thường là khoảng 6 tháng khoảng nha là mình sẽ thay lõi là 3 cái lõi lọc thô thôi, chứ còn các cái lõi bên trong thì chưa. Nhưng có những nơi mà cái vùng đó quá là axit đi hoặc nước quá bẩn đi thì có thể 4 đến 5 tháng đã thay lõi rồi. Cho nên nó là tụi con vẫn có số điện thoại, có đường dây nóng rồi hết để cho quý thầy quý sơ có thể gọi lại hỏi cái gì về máy hoặc là nhắc nhở thay lõi, nếu như mà lõi có vấn đề gì hay gì là có thể gọi cho tụi con. Và con nói là nhà con là số điện thoại mà để cho theo đường dây nóng là số 1900, thì cả nhà mình biết số 1900 cũng là số được đăng ký rất kỹ với Bộ Công Thương. Nếu như nhà mình biết một chút về gọi là pháp luật ấy thì thường có những cái số mà liên hệ hotline mà bằng 1900 là phải được đăng ký và được kiểm soát rất kỹ của Bộ Công Thương ạ. Còn nếu như mình chỉ để một cái số điện thoại bình thường thì có thể ví dụ như mình nói sau á, bỏ một cái đem bỏ đi thì có thể như thế, nhưng riêng số mà đã đăng ký với Bộ Công Thương thì rất cẩn thận, cho nên bên con là dùng số 1900 đấy ạ. Không nghe tiếng thầy Ngoan. Dạ rồi, thì em hỗ trợ lại thông tin trên bảng nè. Thì các sơ và các cha có thể chụp lại cái màn hình này. Đây là cũng cơ bản nhưng sẽ có tài liệu, một cái file PDF của phía tập đoàn gửi cho nhà mình. Thì nói về thời gian về thay lõi lọc á, thì nó sẽ ảnh hưởng bởi thời gian sử dụng cũng như là số lượng mình dùng. Nếu nhà mình mà dùng nhiều thì nó sẽ cái nào đến trước thì thay cái đó trước. Thì trung bình thì lõi 1, 2, 3 mà là 3 lõi này gọi là 3 lõi lọc thô thì từ 6 tháng đâu đó thì giá là 185.000 ở trên một lõi. Còn lõi 4, 5, 6, 7 thì nó dao động từ 12 đến 24 tháng, giá là 650.000 một lõi. Rồi, vậy thì cái chất lượng của những cái lõi này nó ảnh hưởng rất nhiều bởi cái vấn đề về TDS đầu vào và cái lượng axit trong nước. Bởi vậy cho nên hai cái này nè nó sẽ quyết định lại đến cái thời gian và cái số lượng của mình dùng. Đây, con có để trên cái tấm hình này nè để cho quý cha và quý sơ cứ chụp lại rồi nhớ. Hồi nãy cũng có nhắc là đừng rồi liên quan tới ăn á, cận ăn, trước ăn, trong ăn là sau ăn. Rồi sau đó thì mình nhớ uống liên quan tới ngủ á, sau khi ngủ sáng, sáng thức dậy, sau ngủ nghỉ trưa và trước lúc ngủ tối. Thì đây là những cái thông tin mà con tóm tắt lại ở trên cái bảng này để có thể chụp lại và mình nhớ.
Còn cái này tất cả này đều có file hết sẽ gửi cho mình một cái bản có được xuất ra từ phía của công ty. Dạ, em mời chị Lệ. Dạ, con thấy là có người hỏi là nếu như mà cộng đoàn đông quá tới 100 người, thưa cả nhà, nếu như mà đông quá đó, tại vì con nói là cái máy thì cái giá cũng khá là vừa phải, thì nếu quá đông mình có thể lấy 2 máy. Tuy nhiên ngoài ra thì tụi con có một cái nữa, đó là cùng một cái máy đó nhưng mà tụi con sẽ lắp thêm một cái bình chứa bên dưới nữa. Tại vì chỉ cần ở trên này mình lấy nước thôi thì nước bắt đầu lại tiếp tục bơm vào bơm vào, nó nằm sẵn ở dưới cái bình chứa đó. Cho nên nếu mình có 2 bình chứa thì lúc nào nó cũng chứa sẵn là một lúc 2 bình luôn. Thì lúc mà những lúc rảnh nó không ai lấy thì nó cứ tự động nó bơm vào cho đầy ở 2 bình đó, thì tới khi mình lấy nó sẽ đỡ. Thì nếu như mình thêm mỗi bình chứa đó thì chi phí hình như cái bình chứa đó khoảng 650 thôi, nhưng mà mình có thể tăng được số lượng người sử dụng. Các sơ có thể liên hệ với ban tổ chức tụi con, Lệ hay Nam hay Quỳnh ở trong nhóm, và tụi con nếu như mà thuận tiện thì tụi con sẽ đến làm lại tất cả các thí nghiệm này ở những nơi mà nhiều khi mà quý sơ chưa có được coi á, thì tụi con sẵn sàng làm. Tại vì nhiệm vụ của tụi con là nâng tầm nhận thức về nước. Chỉ cần cho mọi người hiểu về cách dùng nước và hiểu được nước như thế nào thì tụi con rất là vui ạ. Cho nên nếu thuận tiện là tụi con vẫn đến các nơi nếu như cần hiểu thêm ạ. Dạ, cái bình chứa là cái độ lớn của cái bình là chứa được 10 lít, nhưng mà mình phải chừa một cái khoảng trống để nó tạo áp lực nước đó sơ. Cho nên nó là cái bình nó còn khoảng 8 đến 8 lít rưỡi thôi. Cái bình nó cái lượng nước chứa nó còn khoảng 8 lít đến 8 lít rưỡi ha. Thì mình có 2 bình thì nó sẽ ra khoảng là 16 lít đó. 16 lít thì lúc đó là một lần mình uống, thì thường thường nếu uống á, thì một lần một ly khoảng 200-300 ml thôi, thì trong thời gian mình uống thì nó cứ chảy tiếp vào, nó chảy tiếp vào. Nhớ quý sơ lấy nước, dạ lắp toàn lúc ạ. Quý sơ lấy nước rửa mặt, lấy nước thực phẩm á, rửa mặt hoặc là xịt mặt á, nó rất là đẹp da. Và con có một người khách đó là da bị nám nám mà sau 2 tháng thì da hết rồi. Da của con cũng vậy, da con cũng chỉ dùng như thế này thôi nè, cứ nó hơi khô khô thì con lại dùng nước xịt vào, dùng nước thực phẩm. Dạ, nhà mình còn hỏi gì nữa không ạ? Dạ, nếu như mà mình có câu hỏi thì có thể nhắn riêng cho tụi con hoặc nhắn trong nhóm, tụi con sẽ trả lời. Thì con thấy cũng đã quá giờ của quý cha và quý sơ rồi, con xin phép mà mình ngừng ở đây.